5 tuổi, cô bé được gửi nuôi tại một gia đình nông thôn. Từ nhỏ con bé đã không biết cha mẹ mình là ai. Ở cái tuổi đáng lẽ phải chơi bùn đất, con bé lại phải làm hết mọi việc nhà, ăn uống ngủ nghỉ đều ở trong nhà củi. Con bị gia đình mẹ nuôi đánh đập và bắt nạt. Mùa hè năm 70 vô cùng oi bức. Dưới gốc cây đại thụ trong sân nhà họ Tô ở đầu đông làng, dáng người nhỏ bé của con bé co rụt lại ngồi xổm trên mặt đất. Đôi mắt to đen láy, chớp chớp nhìn chằm chằm vào cái bát trống không. Cái bát này đã bị con bé liếm sạch sẽ bằng lưỡi. Tú Liên à, con bé nhà chị càng lớn càng xinh. Chẳng giống trẻ con trong làng chút nào. Xinh thì có ích gì, cũng chỉ là đồ lỗ vốn thôi. Nếu không phải vì con mẹ nó chẳng biết đã đăng xuất ở đâu để lại một khoản tiền lớn, thì ai thèm nuôi cái thứ rắc rối này chứ. Nói đến tiền, mẹ nuôi Lý Tú Liên ưỡn thẳng cả lưng lên. 5 năm trước, vào một đêm mưa tầm tã, một người phụ nữ ăn mặc sang trọng nhưng ướt sũng, bế một đứa trẻ sơ sinh còn trong tã lót, gõ cửa nhà bà ta. Thím ơi, nhà cháu gặp chuyện đại nạn. Xin thím giúp trông nom đứa bé vài năm. Đợi cháu quay lại nhất định sẽ hậu tạ. Nói đoạn, người phụ nữ lấy từ trong túi ra một tờ đại đoàn kết nặng trịch, cùng với đủ loại tem phiếu, giao cho mẹ nuôi Lý Tú Liên rồi rời đi. Từ ngày đó, Tô Nhuyễn Nhuyễn đã ở lại ngôi nhà này. Cô em cứ nói quá, cứ yên tâm mà đi đi. Tôi nhất định sẽ chăm sóc con bé như con đẻ của mình vậy, ha ha ha. Nói thì hay lắm, nhưng thực tế sau khi người phụ nữ đó rời đi, mọi thứ đều thay đổi. Kể từ khi được nhận nuôi trong ngôi nhà này, con bé chưa từng có một ngày lành. Ăn cơm thưa, ngủ nhà củi, chịu đủ mọi uất ức suốt những năm qua. Nhà họ Tô xây được nhà mới, sống sung sướng, đều nhờ vào số tiền mà người mẹ của Tô Nhuyễn Nhuyễn để lại. Nhưng phúc phần lại chẳng hề rơi vào người con bé. Đến buổi trưa, Lý Tú Liên đưa cho con trai ruột Tô Bảo Cường được một bát trứng hấp thơm phức mềm mịn, làm Tô Nhuyễn Nhuyễn thèm đến mức sắp chảy cả nước miếng. Cô bé cứ nhìn chằm chằm đầy mong đợi. Nhìn cái gì mà nhìn đồ thèm ăn, cái đồ mèo tham ăn, thứ quý giá này mà mày cũng đòi ăn sao? Không xem lại mình là cái thứ gì. Cuối cùng, thứ được chia vào bát của Tô Nhuyễn Nhuyễn là một thìa cháo loãng đến mức soi thấy cả bóng người. Bên trong chỉ lèo tèo vài hạt gạo. Cái bụng nhỏ của cô bé làm sao mà không đói cho được, đói đến mức còn cào cả ruột gan, tay chân đều bùn rủn rã rời. Nhuyễn Nhuyễn cũng muốn ăn thịt ăn trứng nữa. Cô bé dùng giọng nói mà chỉ mình mới nghe thấy, khẽ lẩm bẩm một mình, giọng nói mềm mại xen lẫn tiếng nức nở đầy uất ức. Cô bé nhặt một cành cây nhỏ dưới đất lên, trên nền đất vàng trước mặt mình, cẩn thận vẽ một hình tròn tượng trưng cho cái bát. Sau đó, cô bé lại vẽ thêm một hình vuông nhỏ tượng trưng cho món trứng hấp. Cái này là để dành cho Nhuyễn Nhuyễn ăn. Thơm thơm mềm mềm, ngon quá, thật là ngon quá đi. Cô bé chơi đùa rất say sưa, như thể đã thực sự được ăn vậy. Cái bụng đang đói, cồn cào dường như cũng dễ chịu hơn đôi chút. Đúng lúc này Tô Bảo Cường lớn hơn cô bé 3 tuổi, gận cái bụng tròn căng vì vừa ăn no, lao ra ngoài như một quả pháo nhỏ. Miệng cậu ta vẫn còn dính chút trứng hấp chưa lau sạch, tay cầm một chiếc súng cao su mới tinh. Đó là món đồ cha cậu ta vừa mua trên trấn ngày hôm qua. Này đồ lỗ vốn, mày lại ở đây lười biếng hả? Không, em không có lười biếng. Con dám cãi bướng à? Mẹ tao bảo mày đi nhổ cỏ lợn, mà mày lại trốn ở đây nghịch đất. Có tin tao mách mẹ để bà ấy không cho mày ăn cơm tối không? Em không có. Ông mặt trời gay gắt quá, đợi lát nữa mát mẻ hơn. Em sẽ đi nhổ cỏ ngay ạ. Toàn viện cớ chỉ biết lời biếng thôi. Tô Bảo Cường từ lâu đã thấy ngứa mắt với đứa em gái trắng trẻo xinh xắn hơn mình này rồi. Người lớn trong làng ai cũng khen cô bé xinh đẹp, giống như búp bê trên thành phố vậy. Điều này khiến Tô Bảo Cường rất khó chịu. Dựa vào cái gì mà một đứa đồ lỗ vốn sống bám nhà tao như mày lại được yêu quý hơn cả tao chứ? Dựa vào cái gì? Tô Nhuyễn Nhuyễn ngẩn người ra, ngơ ngác nhìn cái bát lăn vào góc tường. Nước mắt cứ thế trào ra như chuỗi hạt đất dây, rồi lại trao xuống, vừa uất ức vừa xót xa. Khóc cái gì mà khóc, đồ xối quầy, chỉ là cái bát sứt thôi mà. Còn khóc nữa tao đốt luôn cái ổ râu mày nằm bây giờ. Nước mắt Tô Nhuyễn Nhuyễn rơi càng dữ dội hơn. Cái bát của em hỏng rồi, cũng giống như gia đình của em vậy, đều đã tan vỡ. Em không biết cha mẹ mình ở đâu. Tại sao lại bỏ rơi em? Em chỉ còn mỗi cái bát này, như thể còn cảm nhận được chút hơi ấm của mẹ. Giờ đây chút niềm an ủi cuối cùng cũng bị đá hỏng mất rồi. Bảo Cường, con chấp nhặt gì với cái đồ lỗ vốn này? Mẹ, nó lười lắm.
Khóc khóc khóc, suốt ngày chỉ biết khóc. Ăn cơm nhà tao, uống nước nhà tao mà còn muốn làm loạn chắc. Con không mau đi nhổ cỏ lợn đi. Hôm nay mà không đầy 1 giỏ thì tối nay đừng hòng có cơm mà ăn. Cái bát của con. Có cái bát sức thôi mà. Gào khóc cái gì, mau đi đi, đừng có ở đây làm trướng mắt tao. Em nhìn cái bát nước trong tay. Mọi tiếng khóc đều nuốt ngược vào trong, em biết khóc cũng vô ích. Chỉ tổ bị tác động vật lý và mắng chửi nặng hơn thôi. Em đem cái bát đã nứt, cẩn thận giấu vào đống rơm trong nhà củi, rồi nhấc cái giỏ tre cũ nát cao hơn cả người mình ở góc tường lên. Từng bước một đi về phía bờ ruộng ngoài làng. Nhuyễn Nhuyễn không khóc, Nhuyễn Nhuyễn là bé ngoan, phải cố gắng nhổ thật nhiều cỏ. Nhổ đầy giỏ là sẽ có cơm ăn thôi, dưới nắng gắt. Bóng dáng nhỏ bé của em dưới cái nắng độc hại bị kéo dài ra, trông thật cô đơn. Đến bãi cỏ, em cẩn thận lấy ra 3 đồng tiền xu. Đây là thứ duy nhất sư phụ để lại. Khi người rời đi, nhìn thấy đồng xu này, Tô Nhuyễn Nhuyễn như nhìn thấy sư phụ của mình. Sư phụ, Nhuyễn Nhuyễn nhớ người lắm, sao người không đưa Nhuyễn Nhuyễn đi cùng? Đó là chuyện năm em 3 tuổi. Công việc mỗi ngày của em là giúp Lý Tú Liên cho gà ăn. Một ngày nọ, em bưng cái bát sức đi cho gà ăn. Không cẩn thận bị ngã một cái. Cháo loãng trong bát đổ tung tóe ra đất. Lý Tú Liên chống nạnh, chửi cô bé là đồ phá gia chi tử, cầm cái chổi cồn định đánh cô bé. Đúng lúc đó, một giọng nói vang lên. Dừng tay, đứa trẻ vốn vô tội. Việc gì phải nổi giận? Cô bé khẽ ngẩng đầu lên, thấy một ông lão mặc đạo bào màu xám, vô cùng dịu dàng. Đó chính là sư phụ của cô bé. Sư phụ dạy cô bé nhận rất nhiều mặt chữ, còn dạy cô bé thuộc lòng mấy câu khẩu quyết kỳ lạ. Nào là giáp bất bình đinh, mậu kỳ canh tân, kỳ môn độn giáp. Nào là càn khảm cấn chấn, tốn ly khôn đoài, cô bé đều thuộc lầu lầu. Nơi sư phụ thường đưa cô bé đến nhất chính là sườn núi đầy cỏ dại này. Đứa trẻ khác chỉ thấy đây là cỏ, nhưng sư phụ bảo cô bé rằng đây đều là báu vật. Nhuyễn Nhuyễn con xem, đây là bồ công anh. Rễ và lá của nó đều có thể làm thuốc để thanh nhiệt giải độc. Sau này nếu bị đau họng thì dùng nó pha nước uống. Cái này gọi là cây mã đề. Tốt cho mắt lại còn lợi tiểu nữa. Sư phụ, người đã dạy Nhuyễn Nhuyễn rất nhiều. Loại cỏ nào có thể ăn, loại cỏ nào có độc, loại cỏ nào giã nát đắp lên vết thương thì xì dâu sẽ ngừng chảy, loại cỏ nào phơi khô sắc nước uống thì bụng sẽ không đau nữa. Cái đầu nhỏ của cô bé như một miếng bọt biển. Sư phụ dạy gì là cô bé nhớ nấy, không bao giờ quên. Sư phụ nói nếu đưa được cô bé lên núi, còn nhất định sẽ trở thành tiểu thần y lợi hại nhất. Nhưng cuối cùng sư phụ vẫn ra đi. Ngày đi, sư phụ ôm lấy cô bé, dâu đâm vào mặt hơi ngứa. Mắt ông đỏ hoe, dặn dò cô bé hết lần này đến lần khác. Nhuyễn Nhuyễn phải ngoan nhé, phải bảo vệ bản thân, những gì sư phụ dạy tuyệt đối không được quên, cũng không được tùy tiện để cho người khác biết. Đây là bí mật nhỏ của hai ta, nhớ kỹ chưa? Sư phụ, đừng đi mà, Nhuyễn Nhuyễn sẽ ngoan, sẽ cố gắng học bản lĩnh. Sư phụ phải đi rồi, nhớ kỹ con là em bé tuyệt vời nhất. Đồng tiền này con cầm lấy đi, sau này nhớ sư phụ thì hãy nhìn nó. Nghĩ đến đây, hốc mắt Tô Nhuyễn Nhuyễn lại đỏ hoe. Cô bé áp 3 đồng tiền ấm nóng đó lên đôi gò má của mình. Như thể làm vậy là có thể cảm nhận được hơi ấm của sư phụ. Sư phụ ơi, Nhuyễn Nhuyễn nhớ người lắm. Cô bé khẽ sụt xịt mũi, cố kìm những giọt nước mắt lại. Sư phụ nói rồi, hay khóc nhè không phải em bé ngoan, gặp chuyện phải tự mình tìm cách giải quyết. Cô bé cẩn thận cất 3 đồng tiền vào túi áo, vỗ vỗ vào đôi má nhỏ, tự cổ vũ bản thân. Nhuyễn Nhuyễn cố lên, phải đi nhổ cỏ lợn thôi. Nhuyễn Nhuyễn điệu một gối đầy cỏ lợn trở về nhà họ Tô ở đầu đông làng. Lý Tú Liên liếc mắt nhìn một cái, đúng là đã đầy thật. Mới hư một tiếng đầy miễn cưỡng từ mũi, coi như là chấp nhận. Tô Nhuyễn Nhuyễn thầm thở phào nhẹ nhõm. Tối nay có cơm ăn rồi, trên bàn ăn. Tô Nhuyễn Nhuyễn vẫn không có tư cách ngồi cùng bàn. Lý Tú Liên vét chút cháy nồi còn sót lại và mấy cọng ngọn bí đỏ vào bát cô bé, lại thêm chút nước canh rồi bảo, ăn đi. Ăn xong thì đi ngủ ngay đi, đừng có lượn lờ trước mặt ngứa mắt. Cô bé quay về nhà củi của mình, dùng đũa cẩn thận khều miếng cháy trong bát, nhấm nháp từng miếng nhỏ một. Ăn xong, cô bé đi ngủ như mọi ngày. Thường thì tầm này, sau một ngày mệt mỏi, đầu vừa chạm đống rơm là cô bé ngủ say ngay.
Nhưng tối nay không hiểu sao, cô bé cứ trằn trọc, trong lòng cảm thấy bất an. Mí mắt phải cứ giật liên hồi. Sư phụ nói mắt trái giật thì hên, mắt phải giật thì xui. Đêm nay lạ quá, chẳng lẽ gặp đại hung? Cô bé khoanh đôi chân ngắn, cầm đồng tiền sư phụ cho. Thầm nhủ trong lòng, điều xấu đừng tới, điều xấu đừng tới, xin hãy cho con biết. Nhuyễn Nhuyễn đêm nay có gặp nguy hiểm không? Cô bé tung đồng tiền xuống đất, là mặt chữ hướng xuống dưới. Gương mặt nhỏ nhắn của con bé bỗng chốc trắng bệch. Con bé thử lại lần nữa, liệu có nhầm lẫn gì không nhỉ? Thử lại lần nữa nào. Vận may tới, xui xẻo đi. Lần này vẫn là mặt trái. 2 lần liên tiếp đều ra cùng một quẻ tượng. Trong khẩu quyết sư phụ dạy, đây chính là quẻ đại hung. Trái tim nhỏ của Tô Nhuyễn Nhuyễn đập thình thịch lên hồi. Con bé nhớ lại lời sư phụ từng dặn mình. Nhuyễn Nhuyễn, con nhớ kỹ, khi gặp quẻ hung không thể giải. 36 kế. Chạy là thượng sách. Con bé chăm chú lắng nghe động tĩnh bên ngoài. Trong sân rất yên tĩnh. Đèn nhà chính đã tắt. Nhà Tô Đại Cường chắc là đã ngủ say cả rồi. Thế là con bé lén lút lẻn ra khỏi nhà củi. Con bé không dám đi cửa chính. Ở đó có con chó sói lớn. Con bé nhớ ở hàng rào sau vườn có một lỗ chó chui. Trước đây để đi tắt nhổ cỏ lợn. Con bé đã chui qua mấy lần. Con bé cúi người xuống, chậm rãi bỏ ra từ lỗ chó. Nhuyễn Nhuyễn cố lên, Nhuyễn Nhuyễn chạy mau. Cuối cùng, con bé cũng đã chui ra được từ cái lỗ nhỏ đó. Bên ngoài là con đường nhỏ dẫn lên núi sau. Con bé không dám quay đầu lại, tay nắm chặt thanh củi, dùng hết sức bình sinh, chạy thẳng về phía rừng núi tối om. Ngay khi bóng dáng nhỏ bé của con bé vừa biến mất, 3 bóng đen tựa như quỷ mị lặng lẽ nhảy vào trong tường rào nhà họ Tô. Ra tay, 2 người lao thẳng vào nhà chính, dùng dây thừng trói người, động tác cực kỳ gọn gàng. Tô Đại Cường và Lý Tú Liên đang trong cơn mộng mị, còn chưa kịp phản ứng đã bị khống chế hoàn toàn. Ngay cả Tô Bảo Cường cũng bị trói chặt như đòn bánh tét, sợ đến mức nước mắt nước mũi chảy ròng ròng. Nói, con nhóc đó ở đâu? Mau nói. Ở nhà củi. Bọn chúng vừa vào nhà củi, đã thấy ngay ổ rơm nhỏ lót bằng rơm dạ. Bên trong chẳng có bóng người. Hắn đưa tay sờ thử, trên đống rơm vẫn còn vương chút hơi ấm. Khốn khiếp, vừa mới chạy thoát rồi. Con nhóc đó vừa mới chạy thôi, hơi ẩm vẫn còn. Chắc chắn chưa chạy được xa đâu. Đuổi theo cho tao, lũ già kia. Các người tốt nhất nên cầu nguyện cho chúng ta đuổi kịp nó, nếu không các người đừng hòng yên ổn. Anh em, đuổi theo hướng núi sau cho tao. Một con nhóc danh. Không chạy xa được đâu, đứa nào bắt được con nhóc đó thưởng 100 đồng, rất lời. Mấy bóng đen lập tức lao về phía Tô Nhuyễn Nhuyễn, hướng đang bỏ chạy, hung hãn đuổi theo. Không sợ, không sợ. Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu. Cô bé vừa chạy, vừa tự cổ vũ bản thân. Cành khô dưới chân giữa đêm khuya bị dẫm kêu rắc rắc. Chạy được một lúc, cô bé thực sự không còn sức chạy tiếp nữa, bèn nấp sau một gốc cây long não già khổng lồ. Thân hình nhỏ bé, cuộn tròn lại, thở hổn hển từng hơi dài. Người tốt đến, kẻ xấu đi, hãy cho con biết chạy đi đâu mới có thể an toàn. Đồng xu rơi xuống, nhờ ánh trăng mờ nhạt, cô bé nhìn rõ là mặt chính. Sư phụ từng nói, đây đại diện cho sinh môn, ở hướng đông nam. Cô bé lập tức xác định phương hướng. Ngay lúc này, dưới núi chuyển đến tiếng người ồn ào và ánh đèn pin quét qua quét lại. Tao thấy dấu chân rồi. Tô Nhuyễn Nhuyễn giật nảy mình vì sợ hãi, không dám nghỉ ngơi nữa. 3 chân 4 cẳng chạy về phía đông nam đã tính toán. 1 tiếng, 2 tiếng, 3 tiếng trôi qua, 3 gã đàn ông sắp phát điên rồi. Chúng không tài nào hiểu nổi, một con nhóc 5 tuổi sao lại trơn tuột như vậy. Mỗi lần chúng cảm thấy sắp bắt được người, nhưng chỉ chớp mắt, bóng dáng đã biến mất. Mẹ kiếp, cái con nhóc này là giống lươn à? Đừng nói nhảm nữa. 100 đồng đấy, cho dù có lật tung cái núi này lên, cũng phải tìm cho ra nó cho tao. Cô bé lại một lần nữa trốn trong bụi cỏ rậm rạp, toàn thân run cầm cập chờ đợi. Cô bé thậm chí không còn sức để tung đồng xu ra một lần nữa. Cô bé có thể nghe rõ tiếng bước chân của mấy kẻ xấu đang ngày càng đến gần. Nhuyễn Nhuyễn không chạy nổi nữa rồi, sư phụ ơi. Nhuyễn Nhuyễn sắp bị người xấu bắt đi rồi, phải làm sao đây sư phụ ơi? Cô bé dùng khử tay và đầu gối, từng chút một khó khăn bò về phía trước, phát ra tiếng động nhỏ trong khu rừng yên tĩnh. Tiếng gì thế? Đột nhiên, luồng sáng từ đèn pin quét qua một cái, dừng lại chính xác ngay bụi cỏ đó. Dưới ánh đèn là một bóng dáng nhỏ bé bẩn thỉu, vẫn đang dùng chút sức lực cuối cùng để bò đi. Tìm thấy rồi, ở đây này. Một bàn tay to thô ráp như gọng kìm sắt tóm lấy cổ áo cô bé, nhấc bổng cô bé lên. Con danh này,
Chạy giỏi thật đấy, làm mấy chú mày mỏi dã cả chân. Tô Nhuyễn Nhuyễn bị bóp cổ đến khó thở. Cô bé không khóc cũng chẳng làm loạn, chỉ dùng đôi mắt to tròn trong vắt như suối nguồn nhìn chằm chằm vào hắn ta. Cũng có cả tính đấy, con lừa mà. Tin hay không tao móc mắt mày ra, thôi mà đại ca. Chấp nhặt gì với một con nhóc tí chứ. Bắt được người là tốt rồi. 100 đồng tới tay, mau rút thôi. Cuối cùng một chiếc bao tải đen trùm xuống. Cô bé bị tống vào bên trong, cơ thể bị ném mạnh lên một bờ vai rắn chắc. Xốc xếch đi xuống núi. Sư phụ, Nhuyễn Nhuyễn không bảo vệ được bản thân. Ba ơi mẹ ơi. Mọi người ở đâu? Nhuyễn Nhuyễn sợ lắm. Ngồi yên đó cho tao. Dám giở trò là tao đánh gãy chân. Các người sao lại bắt cháu? Nhóc con, mày đáng giá 100 đồng đấy. Tô Nhuyễn Nhuyễn co rúm trong góc. Cơ thể nhỏ bé không ngừng run rẩy. Cô bé rất sợ, tại sao họ lại bắt mình? Họ định làm gì mình đây? Cô bé nhớ sư phụ rồi. Nếu sư phụ ở đây chắc chắn sẽ bảo vệ cô. Đại ca, phía trên rốt cuộc nói sao về con danh này? Cứ nhốt nó mãi thế này cũng không phải cách. Đang chờ lệnh. Biết đâu đến lúc đó sẽ cho đăng xuất tại chỗ. Đăng xuất là có ý gì? Chẳng lẽ giống như người trong làng thịt gà? Cứ ngang cổ một cái là không bao giờ cử động được nữa. Sư phụ ơi, làm sao bây giờ ạ? Nhuyễn Nhuyễn không muốn hẹo đâu. Sư phụ ơi, Nhuyễn Nhuyễn còn chưa được ăn bữa nào no cả. Nghe thấy chúng định xử lý mình, con bé sợ đến mức không dám khóc thành tiếng. Chỉ biết cắn chặt nắm đấm nhỏ của mình, chặn đứng tiếng nức nở trong cổ họng. Cái thời tiết quái quỷ này, lương khô mang theo đã ăn sạch rồi. Ngày mai phải xuống núi tìm cái gì đó ăn thôi. Đường trơn thế này thì đi kiểu gì? Ngã hẹo còn hơn là chết đói. Ngày mai nhất định phải đi. Nghe thấy bọn chúng sắp ra ngoài, trái tim Tô Nhuyễn Nhuyễn đập liên hồi. Đây là cơ hội để con bé trốn thoát. Ông trời phù hộ, sư phụ phù hộ cho con. Nhuyễn Nhuyễn có chạy thoát được không? Ngày mai có phải ngày tốt không? Con bé tung đồng xu, cả ba mặt đều là sinh môn. Con bé xúc động suýt chút nữa hét lên. Nước mắt lạ chạ rơi xuống. Đây là những giọt nước mắt của hy vọng. Ngày hôm sau trời tạnh mưa. Lão Tam, mày ở đây canh giữ, tao xuống núi một chuyến. Đã rõ thôi đại ca. Các anh cẩn thận nhé. Tiếng bước chân dần xa. Thời gian từng chút một trôi qua. Mỗi giây trôi qua dài tựa như một năm. Mê mơ. Hóa ra là bị ngã ngất đi rồi. Đúng là trời giúp mình. Tô Nhuyễn Nhuyễn dồn hết sức lực để tông vào cánh cửa gỗ cũ nát. Cố lên Nhuyễn Nhuyễn, cố lên. Ra được rồi, cuối cùng cũng ra được rồi. Nhuyễn Nhuyễn chạy mau. Con bé liếc nhìn kẻ xấu đang bất tỉnh trên đất, không một chút do dự, quay người chạy theo hướng ngược lại với phía chúng xuống núi, lao thẳng vào sâu trong rừng núi. Con bé không biết mình đã đi bao lâu, đến cuối cùng hoa mắt chóng mặt cả rồi. Đi không bao xa trước mắt bỗng trở nên rộng mở. Đây là mâm xôi và của dâu mà sư phụ nói. Nhuyễn Nhuyễn không phải đăng xuất rồi. Đôi mắt Tô Nhuyễn Nhuyễn bỗng sáng rực lên, còn sáng hơn cả những vì sao trên trời. Con bé nuốt nước miếng, thận trọng tiến lại gần, hái một của mâm xôi đỏ mọng nhất, bỏ vào trong miệng. Chua chua ngọt ngọt ngon quá đi mất. Đây là lần đầu con bé, đây là thứ ngon nhất từ trước đến nay em được ăn. Em biết mình đã giữ được mạng rồi. Ăn no xong là buồn ngủ nhưng em không dám ngủ, sợ chú xấu xa kia sẽ đuổi kịp mất. Ông Sơn Thần, ông Thổ Địa phù hộ cho con. Xin hãy nói cho Nhuyễn Nhuyễn biết, bây giờ có an toàn không ạ? Kẻ xấu có tìm thấy chỗ này không ạ? Em khẽ hà hơi rồi gieo đồng tiền xuống đất. Đồng tiền lăn 2 vòng trên mặt đất đầy lá khô, rồi dừng lại, là mặt ngửa lên trên, là đại cát rồi. Có thể đi ngủ được rồi. Mấy ngày liền phải chạy trốn và sống trong sợ hãi, đã sớm vắt kiệt toàn bộ sức lực của em. Giờ đây khi vừa được thả lỏng, cơn buồn ngủ ập đến như những đợt sóng, ngay lập tức nhấn chìm lấy em. Có lẽ vì đã trải qua quá nhiều nỗi sợ,
Hoặc cũng có thể là do đã được ăn no. Cả cơ thể và tinh thần đều được thư giãn hoàn toàn. Em đã mơ thấy một giấc mơ. Ngủ đi nào. Ngủ đi con yêu của mẹ. Mẹ đây. Có mẹ ở đây, Nhuyễn Nhuyễn thật ngoan. Ba và mẹ đều đang ở đây cả rồi. Bảo bối không cần sợ nữa, thật ấm áp và an toàn. Tô Nhuyễn Nhuyễn mỉm cười trong giấc mơ. Đó là nụ cười mãn nguyện từ tận đáy lòng. Thế nhưng, đang cười là thế, nhưng nước mắt lại không nghe lời, chảy ra từ khóe mắt đang nhắm nghiền. Ba ơi, mẹ ơi, Nhuyễn Nhuyễn nhớ ba mẹ nhiều lắm. Tại sao ba mẹ lại không cần Nhuyễn Nhuyễn nữa? Trong cơn mơ, cơ thể nhỏ bé của em bắt đầu run rẩy. Đôi lông mày cũng nhíu chặt lại. Như thể đang phải chịu uất ức lớn lắm. Nhuyễn Nhuyễn ngoan lắm mà. Nhuyễn Nhuyễn biết làm việc, biết cắt cỏ, biết rửa bát. Nhuyễn Nhuyễn ăn ít lắm luôn. Đừng bỏ rơi Nhuyễn Nhuyễn mà. Tiếng lẩm bẩm uất ức biến thành những tiếng thút thít nghẹn ngào. Những giọt nước mắt không dám rơi ở nhà họ Tô. Nỗi sợ hãi kìm nén khi bị kẻ xấu bắt. Sự cô đơn khi một mình chạy trốn trong núi. Vào chính khoảnh khắc này, trong vòng tay ảo mộng, nhưng lại vô cùng ấm áp này, tất cả hóa thành dòng nước lũ vỡ đê. Cha ơi, mẹ ơi. Mơ tỉnh rồi, cha mẹ không thấy đâu. Nước mắt con, cứ thế lại trả tuôn rơi. Không được khóc. Sư phụ đã nói khóc lóc chẳng ích gì, phải làm. Một đứa trẻ cố gắng, con phải đi tìm cha. Tìm mẹ, nói đoạn, con đã có mục tiêu. Trong cơ thể nhỏ bé ấy, dường như tức khắc tràn đầy sức mạnh. Trước khi đi, con lại gieo quẻ bói một lần nữa. Con muốn biết cha mẹ đang ở đâu. Con nâng những đồng xu trong tâm trí, cố gắng hình dung dáng vẻ cha mẹ trong mơ. Ông, trời ơi, xin hãy cho Nhuyễn Nhuyễn biết cha mẹ ở đâu ạ. Nhuyễn Nhuyễn phải đi tìm họ. Đồng xu rơi xuống quẻ, hình tượng lại có chút mờ mịt. Nó không chỉ ra một địa điểm cụ thể, chỉ đưa ra một hướng đi đại khái. Đi về phía Bắc. Đi về phía Bắc là tìm được cha mẹ sao? Tô Nhuyễn Nhuyễn tuy có chút hụt hẫng, nhưng rất nhanh đã phấn chấn trở lại. Có phương hướng, vẫn tốt hơn là không có phương hướng nào. Chỉ cần cứ đi về phía Bắc, đi mãi, chắc chắn sẽ có ngày tìm được cha mẹ. Nhận biết lại phương hướng, bước đôi chân ngắn nhỏ bắt đầu đường ra khỏi núi. Nhưng ngay lúc này, một luồng gió nồng nặc mùi tanh và hôi hám đột nhiên lao ra từ bụi cỏ bên cạnh. Con bé ngẩng phát đầu, thấy một con sói xám đang từ phía sau lùm cây phía trước, thong thả bước ra ngoài. Tiếng động xé toạc sự tĩnh lặng của rừng núi. Bé con à, sao cháu lại ở một mình trong rừng sâu thế này? Người lớn đâu? Người xấu bắt cháu chạy thoát ra rồi. Nhuyễn Nhuyễn muốn đi tìm cha mẹ. Ngoan nào, không sợ, không sợ. Có ông ở đây rồi. Ngay lúc Tô Nhuyễn Nhuyễn tưởng đã thoát khỏi nguy hiểm, ai mà ngờ tiếng đồ chơi đã dẫn bọn anh ông nhà tới đây. Khốn khiếp, chắc chắn là tiếng đồ chơi, hướng này có người. Nhanh lên, con nhỏ đó chắc chắn chưa đi xa. Ông ơi, là người xấu, là những kẻ xấu bắt cháu. Sắc mặt lão thợ săn lập tức trầm xuống. Ông không nói hai lời, nói đoạn liền bế thốc Tô Nhuyễn Nhuyễn lên. Rất nhanh sau đó, hai tên to xác vừa chửi rủa vừa chui ra từ trong rừng. Con nhái con kia, mày còn dám chạy à? Ông là ai? Bớt lo chuyện bao đồng đi, đặt đứa bé xuống không thì tao. Theo một tiếng nổ vang lên, anh ông nhà phát ra tiếng hét thảm thiết như bị chọc tiết. Hắn không ngờ rằng người đàn ông miền núi này lại dám ra tay thật. Nỗi sợ hãi lập tức lấn át lòng tham. Hai tên còn lại liếc nhìn đồng bọn đang gào khóc dưới đất, rồi lại nhìn lão thợ săn với đôi mắt lạnh lùng không chút cảm xúc, bèn vắt chân lên cổ mà bỏ chạy. Cứu mạng với, hại người rồi. Đừng sợ, bé con không sao rồi, đi thôi. Ông nội đưa cháu về nhà ăn món ngon nhé. Nhà của ông nội thợ săn là một ngôi nhà gỗ dựng ở lưng chừng núi. Căn nhà không lớn, nhưng được dọn dẹp rất sạch sẽ. Về đến sân, một bà lão có sắc mặt hơi nhợt nhạt đang ngồi trên chiếc ghế nhỏ trước cửa. Ông nó ơi, đây là... Tôi nhặt được trên đường, lát nữa sẽ nói kỹ với bà sau. Đây là bà nội chào em. Ngoan, bé ngoan quá. Ông nội thợ săn nhanh nhẹn xử lý xong con sói rừng, rồi bỏ vào nồi thêm nước đun lên. Mùi thịt thơm phức nhanh chóng tỏa ra, len lỏi vào mũi của Tô Nhuyễn Nhuyễn. Bụng cô bé không khỏi kêu râm ran. Từ nhỏ tới lớn,
Con bé chỉ được ngửi mùi thịt nhà trưởng làng vào dịp Tết, chứ chưa bao giờ được nếm thử. Nào bé con, ăn thịt đi. Anh, thơm quá đi ạ. Ngon quá, thật sự quá ngon luôn ông nội ơi. Bà nội ăn của đi ạ, của này ngọt lắm. Con bé chọn của mâm xôi to nhất, ngon nhất. Đưa đến bên miệng ông nội thợ săn. Ông nội sững sờ, nhìn con bé đang nâng của mâm xôi, với khuôn mặt nhỏ nhắn đầy vẻ mong chờ. Người đàn ông, cả đời đối mặt với thú dữ trong rừng. Đôi mắt bỗng chốc đỏ hoe, thật là một đứa trẻ hiểu chuyện, chỉ vì được chia cho miếng ăn, mà đã đem thứ quý giá nhất của mình ra chia sẻ. Đứa trẻ xinh xắn như búp bê phúc lộc này, sao lại có người nỡ lòng vứt bỏ chứ? Thậm chí còn bị truy sát. Thế đạo này thật là đảo lộn trắng đen. 2 ngày tiếp theo là những ngày hạnh phúc nhất của Tô Nhuyễn Nhuyễn. Ông nội thợ săn và bà nội đối đãi với cháu như cháu ruột. Ông nội mỗi ngày đều nấu canh thịt cho cháu, khiến khuôn mặt nhỏ hóp lại của cháu đã có chút thịt. Nhuyễn Nhuyễn rất ngoan ngoãn, biết cầm chổi nhỏ quét lá rụng trong sân. Dù cho quét cũng không được sạch lắm. Chiều hôm đó, cháu lại thấy bà nội ngồi trên ghế đầu nhỏ, vừa thở dốc vừa đấm lưng. Bà nội ơi, có phải bà thấy không khỏe không ạ? Bà không sao, bệnh cũ thôi, nghỉ ngơi chút là khỏe. Nhuyễn Nhuyễn lại không tin, sư phụ từng dạy cháu. Vọng văn vấn thiết, người thầy thuốc phải có lòng nhân từ. Bà nội ơi, trong người bà có con sâu xấu đang cắn phổi và lưng của bà đó, nên bà mới bị ho và đau cái lưng đó ạ. Cái đồ tinh danh này, cháu còn biết tại sao đau lưng cơ à? Nói như thật vậy đó, bà nội ơi. Nhuyễn Nhuyễn biết chữa bệnh mà, sư phụ dạy cháu nhiều bản lĩnh lắm. Nhuyễn Nhuyễn có thể giúp bà đuổi con sâu xấu đi. Nhìn dáng vẻ chắc nịch của nhóc con, bà nội chỉ thấy vừa buồn cười vừa cảm động. Ái cha, Nhuyễn Nhuyễn của chúng ta giỏi thế cơ à? Nhưng bệnh của bà là bệnh cũ, không chữa khỏi đâu, bác sĩ ở trạm xá nói rồi. Chỉ có thể tầm bổ thôi, chúng ta đừng tốn tiền oan. Có tiền thì để dành mua kẹo cho Nhuyễn Nhuyễn ăn. Có được không? Trong quan niệm chất phác của người già, chữa bệnh là phải tốn rất nhiều tiền. Bà thà chịu khổ cũng muốn dành điều tốt nhất cho đứa trẻ đáng thương này. Sư phụ từng nói, ai tốt với mình thì mình phải tốt lại gấp bội lần. Ông bà nội tốt với cháu như vậy, cháu nhất định phải chữa khỏi bệnh cho bà. Sáng sớm hôm sau, nhân lúc ông nội thợ săn xuống núi đồi ít muối, còn bà nội đang chợp mắt trong phòng, Nhuyễn Nhuyễn đeo chiếc túi vải nhỏ đã bạc màu, một mình lén lút lẻn vào núi sau. Đây là cỏ cầm si dâu nè. À, cái này là vị thuốc trị ho nè. Cái này là của đỏ, có thể bồi bổ cơ thể cho bà nội. Hái thêm một chút nữa. Cây bóng dáng nhỏ bé của cháu len lỏi trong rừng, giống như một chú ong nhỏ chăm chỉ. Sau khi chiếc túi vải nhỏ đã được nhét đầy ắp, Nhuyễn Nhuyễn mới hài lòng xuống núi. Nhưng khi gần đến cửa nhà, con bé lại thấy mấy thím hàng xóm đang vây quanh cổng viện, đang bàn tán xôn xao. Vừa này vẫn còn khỏe mà, bỗng nhiên ngất xỉu, mặt trắng bệch cả da. Sợ chết người đi được, đã bảo người nhà Nhị Ngưu chạy đi gọi anh Trương rồi. Mấy người chúng tôi đưa bà ấy đến trạm xá trước. Bà ơi đừng sợ, Nhuyễn Nhuyễn đến cứu bà đây. Trong trạm xá, mùi nước sát trùng nồng nặc lan tỏa. Bà lão nằm trên chiếc giường bệnh thô sơ duy nhất, đôi mắt nhắm nghiền, môi đã bắt đầu tím tái. Là chứng hôn mê do bệnh lao phổi mãn tính gây ra, cộng thêm cơ thể suy nhược vì lao lực nhiều năm, nền tảng sức khỏe quá kém. Tôi đã tiêm cho bà ấy một mũi rồi, nhưng hiệu quả không lớn đâu ông anh à. Nói câu này có thể ông không thích nghe, nhưng bệnh này, điều kiện ở trạm xá của chúng ta thực sự là hết cách rồi. Chỉ có thể tận nhân lực chi thiên mệnh. Bác sĩ, cầu xin ông, hãy nghĩ thêm cách đi, chú bác sĩ. Chú ơi dùng cái này cứu được bà mà. Láo nháo. Trẻ con đừng ở đây gây thêm chuyện, đây là trạm xá, là nơi chữa bệnh cứu người, không phải nơi để cháu chơi đồ hàng. Thuốc tây, ngay cả penicillin ở đây còn chẳng ăn thua. Mấy cọng cỏ rác này của cháu thì có ích gì? Không phải cỏ rác đâu ạ. Đây là long đờm thảo, có thể thanh nhiệt phổi, còn đây là hoàng tinh, có thể bổ khí.
Chuyện này làm sao có thể? Một đứa trẻ làm sao có thể biết những thứ này? Vị bác sĩ thấy con bé, đọc chính xác tên và công dụng của các loại thảo dược. Gương mặt ông ta hết xanh lại trắng. Tuy ông ta chủ yếu học Tây y, nhưng cũng biết đôi chút về thảo dược. Đứa trẻ này nói không sai một chút nào. Nhưng điều đó vẫn không thể thay đổi cách nhìn của ông ta. Ngược lại còn khiến ông ta càng khẳng định đây là sự quấy rối. Đứa trẻ này không lẽ bị kẻ xấu nào đó trên núi dạy hư rồi sao? Nói năng rành mạch như vậy. Từ cuốn truyện nào? Con đọc từ trong sách ra, còn nhắc lại lần nữa. Y học là khoa học, không phải phong kiến mê tín. Đây là sự kế thừa thảo dược trung y cổ xưa. Chú bảo đây là mê tín sao? Con không có chơi đồ hàng. Cũng không phải mê tín, nếu chú không tin cứ để Nhuyễn Nhuyễn. Thử xem, nếu Nhuyễn Nhuyễn không chữa khỏi cho bà nội, Nhuyễn Nhuyễn sau này sẽ không bao giờ ăn thịt nữa. Nhìn đôi mắt trong veo mà quật cường của đứa trẻ, lại nhìn người bạn già hơi thở mong manh trên giường bệnh. Lão thợ săn, ông nội nghiến răng đưa ra một quyết định táo bạo. Bác sĩ Vương hay là cứ để con bé thử xem sao. Bà nó đã thành ra thế này rồi, còn tệ hơn được nữa. Đâu chứ, tôi tin con bé. Được. Tôi không quản nữa, có chuyện gì các người tự chịu trách nhiệm. Tôi cũng muốn xem mấy cọng cỏ này làm sao giúp bà cụ cải tử hoàn sinh. Được sự cho phép, Nhuyễn Nhuyễn lập tức hành động. Con bé chỉ huy lão thợ săn, ông nội sang bếp bên cạnh lấy ấm sắc thuốc nhóm lửa. Sau đó đem mấy vị thảo dược dựa theo thứ tự và liều lượng nhất định bỏ vào ấm. Suốt quá trình đó, khuôn mặt nhỏ nhắn của con bé đầy vẻ điềm tĩnh và tập trung không đúng với lứa tuổi. Như thể đã làm việc này hàng ngàn lần rồi. Bác sĩ Vương ban đầu đầy vẻ khinh thường, nhưng càng nhìn, biểu cảm trên mặt ông ta càng thay đổi. Chuyện này sao có thể? Con bé mới có 5 tuổi, thủ pháp xử lý dược liệu của đứa trẻ này thật lão luyện. Khi Nhuyễn Nhuyễn lấy từ trong túi áo ra một gói giấy nhỏ, cẩn thận lấy ra một ít bột trắng, bỏ vào trong ấm thuốc. Nước thuốc trong nháy mắt từ đục ngầu trở nên trong vắt và tỏa ra một mùi hương thanh khiết kỳ lạ. Miệng bác sĩ Vương đã hơi há hốc ra, trong ánh mắt tràn đầy sự ngạc nhiên. Khó mà tin nổi, thuốc sắc xong rồi. Lão thợ săn cẩn thận thổi nguội dưới sự chỉ dẫn của Nhuyễn Nhuyễn, từng chút một đút cho bà lão uống. Bác sĩ Vương cũng vô thức tiến lại gần, đôi mắt nhìn chằm chằm vào người bệnh trên giường. Kỳ tích đã xảy ra, bà lão vốn đang hôn mê, đầu ngón tay khẽ cử động một cái. Nước, ông nó ơi, tôi khát. Bà nó ơi, ba tỉnh rồi. Cả trạm xá trong phút chốc im phăng phắc. Mọi người đều nhìn con bé như nhìn thấy thần tiên, chăm chăm nhìn vào cô bé đang dùng bàn tay nhỏ nhắn lau những giọt mồ hôi trên trán. Bác sĩ Vương như bị sét đánh ngang tai, nhanh chân lao đến trước giường bệnh, cầm ống nghe lên kiểm tra cho bà lão một lần nữa. Chuyện này, sao có thể chứ? Việc mà thuốc Tây cũng không làm được, một bát thảo dược lại làm được, thật không thể tin nổi. Quá đỗi phi thường. Ông ấy lao đến trước mặt Nhuyễn Nhuyễn, không còn chút coi thường hay khinh miệt nào như trước. Thay vào đó là sự kinh ngạc và lòng khâm phục chân thành. Cô bé, không, tiểu thần y, cháu học y thuật này từ vị cao nhân nào vậy? Hôm nay tôi đúng là được mở mang tầm mắt. Tin bà lão có thể đi lại được sau nửa ngày lăn khắp hẻm núi. Lão thợ săn nhìn Nhuyễn Nhuyễn đầy kính trọng và biết ơn. Ông đem nửa bát bột mì cuối cùng làm thành bánh hành, hai ông bà không nỡ ăn mà để dành cho con. Nhuyễn Nhuyễn lấy ra 3 lá bùa vàng và một cây bút lông nhỏ rồi nhỏ một giọt máu vào bát nước sạch. Hai ông bà nín thở dõi theo, không dám thở mạnh. Ông nội, bà nội, trên người hai người có luồng khí đen xấu xa. Nhuyễn Nhuyễn sẽ giúp hai người đuổi hết chúng đi. Con bé nhón chân lên, dùng bút lông chấm vào bát nước có giọt máu, nắn nót vẽ từng nét bùa. Bà nội ngoan, đừng cử động nhé. Đây là bùa bé ngoan, dán vào rồi thì mấy con sâu xấu xa sẽ sợ hãi chạy mất sạch thôi. Bà lão vội cúi đầu ngoan ngoãn như một đứa trẻ, để mặc Nhuyễn Nhuyễn dán lá bùa vàng đó lên trán mình. Ngay khoảnh khắc lá bùa được dán lên, bà chỉ cảm thấy một luồng khí ấm áp lan tỏa từ đỉnh đầu, tức thì cháy khắp tứ chi bách hài. Còn tức ngực và đau lưng mấy ngày qua bỗng nhẹ bẫng đi hẳn. Ôi trời, trong người sao mà thoải mái thế này?
Ông nội cũng phải dán nữa. Ông nội đi rừng quanh năm. Trên người nhiễm nhiều hơi ẩm và khí lạnh. Dán cái này vào. Sau này chân của ông sẽ không còn đau nữa đâu. Ông nội thợ săn là một người cứng rắn. Ông đi săn quanh năm. Hãy cứ đến ngày mưa gió, đôi chân phóng thấp lại đau thấu tận xương tủy. Nhưng vừa dàn lá bùa lên, ông lập tức cảm thấy luồng khí lạnh tê mỏi bên trong xương đầu gối. Dường như đã bị thứ gì đó hút đi mất. Cảm thấy ấm áp vô cùng. Nhuyễn Nhuyễn cầm lá bùa thứ 3, nhìn quanh căn nhà gỗ nhỏ bé này. Cô bé bước đôi chân ngắn chạy đến bức tường đối diện cửa ra vào. Dán lá bùa lên đó một cách thật ngay ngắn. Cái này là dành cho gia đình mình à? Dán ở đây thì những thứ xấu xa sẽ không thể vào nhà được. Gia đình sẽ luôn bình an và hưng thịnh, thưa ông. Cái cây này không tốt đâu ạ. Nó đã hút hết vận may của gia đình mình đi rồi. Rễ của nó mọc trông như một bàn tay lớn, bám chặt lấy phần móng nhà mình. Thế nên lưng bà nội mới đau suốt. Hơn nữa, nó còn che khuất, đường nắng chiếu vào làm trong nhà cứ u ám. Người ở lâu trong đó, sức khỏe sẽ không được tốt. Đằng kia cần mở một cái cửa sổ nhỏ, để đón những tia nắng ban mai đẹp nhất vào nhà. Ánh nắng mặt trời có năng lượng, có thể xua tan hết tà khí trong phòng. Như thế, vận may của gia đình sẽ ngày càng tốt hơn, thưa ông. Ông đi săn sẽ bắt được thêm thật nhiều thịt. Rau bà chồng cũng sẽ tươi tốt lạ thường. Được, nghe lời Nhuyễn Nhuyễn của chúng ta, ngày mai ông sẽ chặt nó đi. Sự xuất hiện của Tô Nhuyễn Nhuyễn như một vị Bồ Tát sống ban cho gia đình lão thợ săn. Một bảo bối nhỏ mang lại phúc lành, nhưng những ngày vui vẻ thường ngắn ngủi. Tô Nhuyễn Nhuyễn vừa hưởng những ngày bình yên. Cũng đã đến lúc phải đi rồi. Đây không phải nhà cô bé. Cô bé còn phải đi tìm bố mẹ mình, thưa ông. Nhuyễn Nhuyễn phải đi rồi ạ. Đi đâu cơ? Đứa bé tí tẹo như cháu thì đi đâu được. Nhuyễn Nhuyễn phải đi tìm bố mẹ. Đi về phía Bắc là sẽ tìm được họ ạ. Cháu đừng nói lăng nhăng. Bên ngoài nguy hiểm thế nào cháu không biết sao? Lỡ lại gặp phải kẻ xấu thì làm thế nào? Cứ ở lại đây với ông. Ông nuôi cháu. Ông nội ơi. Nhuyễn Nhuyễn không thể liên lụy ông. Kẻ xấu sẽ tìm đến đây mất. Với lại Nhuyễn Nhuyễn nhớ bố mẹ lắm. Nhìn vào đôi mắt kiên định lại tràn đầy mong chờ ấy. Trái tim lão thợ săn cứ như thể vừa được cứu một mạng vậy. Đúng thế. Đứa trẻ nào mà chẳng mong nhớ cha mẹ. Bản thân mình chỉ che chở con bé được nhất thời, chứ đâu thể che chở được cả đời. Trong nhà của ông còn một người vợ đau ốm quanh năm, không thể rời xa người chăm sóc. Ông ấy còn có thể làm được bao nhiêu cho đứa trẻ này đây? Sáng sớm ngày hôm sau, lão thợ săn lấy nốt nửa túi bột ngô còn lại trong nhà, làm thành 10 mấy cái bánh dày dặn, lại luộc thêm một miếng thịt sói thật to, gói kỹ bằng giấy dầu. Đi thôi. Ông nội tiện cháu một đoạn. Đây là đồ ăn đi đường, cầm lấy. Ông dẫn theo Nhuyễn Nhuyễn đi một quãng đường núi rất xa, đến một ga tàu hỏa nhỏ ở bên ngoài núi. Lão thợ săn dùng số tiền bán da sói có được, mua cho Nhuyễn Nhuyễn một tấm vé tàu đi phương Bắc. Bé con, ông nội chỉ có thể tiễn cháu đến đây thôi. Chuyến tàu này đi về hướng Bắc, cháu phải lanh lẹ vào. Đừng có nói chuyện với người lạ. Đồ ăn thì phải ăn tiết kiệm thôi đấy. Cảm ơn ông nội là người tốt. Nhuyễn Nhuyễn sẽ luôn nhớ kỹ ông. Chăm sóc bản thân thật tốt nhé, ông nội bảo trọng. Lão thợ săn tiễn Nhuyễn Nhuyễn đi rồi. Trong lòng cảm thấy trống trải vô cùng. Ông đứng trên sân ga vắng lặng, cho đến khi đoàn tàu hỏa kia hoàn toàn biến mất nơi cuối tầm mắt mới quay người đi về. Trên suốt quãng đường đi, ông chỉ mong đứa trẻ hiểu chuyện đến đau lòng này có thể tìm thấy cha mẹ mình một cách bình an. Ông vừa về đến sân nhà, bên trong đã đứng sẵn 7-8 gã đàn ông bậm trợn. Bà già kia, ngồi yên đây, động đậy thử xem. Hôm nay cái thân già này của bà phải đăng xuất thôi. Các người muốn làm gì thì làm. Người của tôi
Mà các người cũng dám động vào sao? Gan cũng không nhỏ đâu nhỉ. Tao cũng không nói nhảm với ông nữa. Con nhóc kia đâu? Trái tim lão thợ săn bỗng chốc trùng xuống. Quả nhiên bọn chúng tìm đến vì Nhuyễn Nhuyễn. Ông mím chặt môi không nói lấy một lời. Không nói chứ gì. Không nói thì tao sẽ... Bà nó ơi! Có chuyện gì thì cứ nhắm vào tôi đây, đừng động vào bà ấy. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Anh em, tác động vật lý cho tao, đánh đến khi nào lão nói mới thôi. Mấy tên đàn ông cùng xông lên, nhắm vào ông nội thợ săn mà đầm đá túi bụi. Nói không? Có nói không? Ông bị đánh đến mức xi dầu mũi miệng tuôn ra, ý thức bắt đầu mờ mịt. Nhưng ông vẫn nghiến chặt răng chịu đựng. Ông không thể nói. Ông đã hứa với Nhuyễn Nhuyễn là sẽ bảo vệ con bé. Đứa trẻ đó đã đủ đáng thương rồi. Ông không thể đẩy con bé vào hố lửa thêm lần nữa. Đại ca, tên này cứng miệng lắm. Tao hỏi mày lần cuối cùng, con nhóc đó rốt cuộc đã đi đâu rồi? Ông khạc ra một ngụm xì dâu. Yếu ớt ngẩng đầu lên, dùng đôi mắt đầy căm hận trừng mắt nhìn hắn. Quyết không mở miệng. Một tên đàn em vừa chửi bới, vừa bắt đầu lục lọi khắp căn nhà. Hắn muốn xem có tìm thấy manh mối gì không. Căn nhà rất đơn sơ, không có đồ gì đáng giá. Hắn lục tung hòm tủ, khiến căn nhà cũ nát trở nên hỗn độn. Đại ca, anh xem đây là cái gì? Hắn đưa mảnh giấy cho gã đàn ông. Gã đàn ông cầm lấy xem. Đó là một cuốn vé tàu hỏa. Tuy chỉ là một nửa lưu lại, nhưng thông tin bên trên rất rõ ràng. Thời gian khởi hành là sáng nay. Điểm đến là một thành phố phía bắc tên là Thạch Môn. Hắn nhìn cuốn vé một cái, lại nhìn lão thợ săn đang thoi thóp dưới đất. Ngay lập tức hiểu ra mọi chuyện. Được lắm, lão già nhà ông đem người đi rồi chứ gì. Đại ca, giờ tính sao? Tính sao à? Còn tính sao được nữa, đuổi theo. Lão Tam, Lão Tứ, tụi mày lái xe đến trạm lớn tiếp theo chặn đường. Nhưng đứa còn lại theo tao ra ga tàu. Tao không tin một con nhóc 5-6 tuổi mà lại có thể bay khỏi lòng bàn tay tao. Lệnh vừa ban xuống, cả đám người rầm rộ rời khỏi sân nhỏ đổ nát này, chỉ để lại lão thợ săn bị đánh đến bất tỉnh và bà nội đang ngồi bệt dưới đất, sợ đến mức mất cả hồn vía. Cùng một đống hỗn độn, lúc này Tô Nhuyễn Nhuyễn đang ở bên cửa sổ tàu hóa sóc này, nhìn ra cánh đồng và cây cối lùi nhanh sau cửa sổ. Trên khuôn mặt nhỏ nhắn vẫn mang theo sự mơ hồ và mong đợi về tương lai. Cô bé hoàn toàn không biết một cuộc truy đuổi hiểm nguy đã bắt đầu. Bố ơi, mẹ ơi, bố mẹ đang ở đâu vậy? Nhuyễn Nhuyễn nhớ mọi người lắm. Cô bé khóc một lúc, rồi trong nhịp lắc lư của đoàn tàu, từ từ chìm vào giấc ngủ. Cũng không biết đã qua bao lâu, cô bé bị đánh thức bởi tiếng xôn xao và kinh ngạc bất ngờ. Trời ơi, cô gái này sao vậy? Mau đến cứu người với. Có người ngất rồi. Tô Nhuyễn Nhuyễn dụi mắt ngồi dậy, thấy ở lối đi đối diện chỗ mình ngồi đang có một đám người vây quanh. Người phụ nữ trung niên đi cùng cô ấy đang khóc nức nở. Tiểu Tĩnh, Tiểu Tĩnh, con tỉnh lại đi, đừng làm mẹ sợ mà. Có phải bị say nắng không? Tôi thấy giống hạ đường huyết. Ai có nước đường không? Nhân viên tàu đâu rồi? Mau đi tìm nhân viên tàu đi. Tránh ra nào. Tô Nhuyễn Nhuyễn khó khăn lắm mới chen được vào trong, ngồi xổm xuống bên cạnh người chị xinh đẹp. Mọi người xung quanh ném cái nhìn trách móc, nghĩ rằng đứa trẻ này thật không hiểu chuyện. Nhóc con, đừng ở đây gây thêm phiền phức, mau tránh ra. Tô Nhuyễn Nhuyễn không thèm để ý, cô bé đưa bàn tay nhỏ ra định chạm vào tay chị ấy. Đứa nhỏ này định làm gì thế? Dì ơi, con là bác sĩ, chị ấy không phải chỉ bị ngất bình thường. Đây là chứng bế quyết, không cứu ngay là sẽ đăng xuất đấy ạ. Cái gì? Bác sĩ á? Con nhóc này tóc còn chưa mọc hết mà cũng đòi làm bác sĩ sao? Đừng có quậy phá nữa. Người lớn nhà ai đây? Mau dẫn đứa trẻ này đi đi, các người không tin con. Chị ấy sắp đăng xuất rồi đó. Các người có ai dám đảm bảo chị ấy không sao không? Cơ thể nhỏ bé của cô bé nói ra những lời đanh thép. Tiếng cười xung quanh dần tắt, mọi người nhìn nhau.
Không ai dám khẳng định. Bé con, cháu thực sự biết chữa bệnh. Biết ạ, biết ạ. Sư phụ đã dạy con, cứu người là quan trọng nhất. Vậy thì cháu cứ thử xem sao. Người gì như vớ được cọng rơm cứu mạng. Như vớ được cọng rơm cứu mạng. Được sự đồng ý, Tô Nhuyễn Nhuyễn lập tức hành động. Bé cố gắng cởi nút áo sơ mi của chị gái xinh đẹp, để chị ấy có thể hít thở dễ dàng hơn. Sau đó bé đưa ngón tay cái nhỏ xíu của mình ra, xác định đúng vị trí. Huyệt nhân trung nằm giữa mũi và miệng của chị gái. Bé nhấn mạnh xuống, tuy lực của bé không lớn, nhưng vị trí tìm được cực kỳ chính xác. Nhấn một lúc, bé lại đưa hai tay ra, liên tục ấn vào huyệt hợp cốc và huyệt nội quan của chị ấy. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, ngay lúc tim mọi người đều treo ngược lên tận cổ họng, chị gái nằm dưới đất bỗng cử động nhẹ. Trong cổ họng phát ra một âm thanh yếu ớt. Mẹ ơi, con bị làm sao thế này? Cử động rồi, cử động rồi. Tỉnh rồi, thật sự tỉnh rồi. Trong đám đông bùng nổ một trận kinh ngạc. Tô Nhuyễn Nhuyễn thấy chị gái đã có phản ứng, trong lòng liền thở phào nhẹ nhõm. Bé lại dùng nắm tay nhỏ nhẹ nhàng đấm vào lưng của chị, tại vị trí huyệt đạo suốt vài phút. Sau đó chị gái xinh đẹp từ từ mở mắt ra. Tiểu Tính, con tỉnh rồi. Trong toa tàu im lặng một hồi lâu. Ngay sau đó, tiếng vỗ tay như sấm vang lên. Thần kỳ quá, đúng là thần kỳ, đứa nhỏ này là thần y rồi. Đỉnh thật đấy, lúc nãy tôi còn tưởng bé nói khoác. Mọi người đều nhìn Tô Nhuyễn Nhuyễn bằng ánh mắt khó tin xen lẫn sự khâm phục và kinh ngạc. Chị gái xinh đẹp tên là Tiểu Tĩnh đó, dưới sự dìu dắt của mẹ, từ từ ngồi dậy. Em gái nhỏ, cảm ơn em, là em đã cứu mạng chị. Không có chi đâu ạ, sư phụ nói y giả nhân tâm, phải cứu giúp mọi người. Em tên là gì thế? Nhà ở đâu và định đi đến đâu? Em tên là Tô Nhuyễn Nhuyễn. Em cũng không biết mình phải đi đâu nữa. Em muốn đi tìm cha mẹ của mình, nhưng không biết họ đang ở nơi nào. Em định tự bó cho mình xem nên đi hướng nào. Lời của bé còn chưa dứt, thì trong lúc hỗn loạn đó, mấy bóng người cao lớn chen lấn đi tới. Con nhóc danh, cuối cùng cũng để bọn tao bắt được mày rồi. Các người là ai? Muốn làm cái gì? Làm gì hả? Chúng tôi là người nhà của đứa trẻ này, đến để đưa nó về nhà, nhưng ai không liên quan thì cút ngay cho tôi. Nói láo, nếu là người nhà thì sao con bé lại sợ hãi đến mức này? Đúng thế, nhìn bộ dạng hung thần ác sát của các người kìa, trông giống bọn buôn người hơn đó. Bọn buôn người, mọi người ơi đừng để chúng mang đứa trẻ đi. Mau đi gọi người, mẹ nó, chán sống rồi à. Tất cả cút ra cho tao. Ai dám bước lên lão tử sẽ tiễn người đó đi. Đồ chơi, có hàng nóng kia. Nhìn kia, có đồ chơi. Mọi người vừa mới phẫn nộ xong, trên mặt giờ đây đều lộ rõ vẻ sợ hãi. Họ đều là những người dân lương thiện bình thường. Ai dám lấy mạng mình ra liều với bọn tội phạm liều mạng này chứ? Nhóc con, tao xem lần này còn ai cứu được mày nữa. Chị gái xinh đẹp và mẹ của chị ấy dù sợ hãi, nhưng vẫn bảo vệ Nhuyễn Nhuyễn hết mình, không chịu lùi bước dù chỉ một chút. Các người, thật là coi thường pháp luật giữa thanh thiên bạch nhật, mà dám ra tay với một bé gái. Si, bớt lo chuyện bao đồng đi, cút mau. Nếu không lão tử sẽ cho mày đăng xuất. Bác thợ săn, sư phụ. Cha ơi, mẹ ơi, ai cứu Nhuyễn Nhuyễn với. Ngay vào khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, một giọng nói lạnh lùng trầm ổn vang lên từ phía sau đám đông. Bỏ đồ chơi xuống. Nhóc con, tao khuyên mày bớt lo chuyện ba đồng đi, nếu không hôm nay tao sẽ cho mày nằm mà xuống tàu. Tôi nói lại lần nữa, bỏ đồ chơi xuống. Mẹ kiếp, mày chán sống rồi à? Anh em, lên hết cho tao. Chưa đầy nửa phút sau, những tên tội phạm kiêu ngạo khi nãy lúc này đều đã nằm rạp dưới đất, không thể gượng dậy nổi. Đây là chú bộ đội sao? Quá lợi hại luôn. Câu nói này giống như một công tắc, ngay lập tức làm bùng nổ cả toa tàu. Trời đất ơi, đang quay phim sao? Thân thủ này chắc chắn là cao thủ từ trong quân đội ra rồi. Đẹp trai quá, cảm giác an toàn quá đi mất. Hành khách bừng tỉnh đồng loạt ùa tới trói chặt những tên xấu xa đã mất sức chiến đấu.
Tô Nhuyễn Nhuyễn ngước nhìn anh bộ đội đã cứu mình. Đôi mắt sáng rực như những vì sao trong đêm lạnh. Một cảm giác an toàn ấm áp bao bọc lấy con bé. Như đứa trẻ chơi mệt rồi được về nhà, như thấy ngọn đèn của riêng mình giữa đêm khuya. Đứa trẻ này đã phải chịu bao nhiêu khổ cực rồi. Đừng sợ nữa, kẻ xấu bị chú đánh bại rồi. Nói rồi chú kéo mấy tên xấu xa đó đi. Tô Nhuyễn Nhuyễn ngước khuôn mặt nhỏ nhắn lên, chăm chú nhìn theo bóng lưng ấy. Lòng bỗng thấy bình yên và khao khát được lại gần. Rõ ràng mới gặp lần đầu mà chẳng hề thấy lạ lẫm. Cô bé vô thức lấy đồng xu nhỏ sư phụ cho ra. Muốn bói xem nhân duyên không rõ ràng này. Đồng xu rơi xuống, cô bé nhìn quẻ mà sững người. Quẻ tượng rõ ràng không phải quẻ nhân duyên mà là quẻ tìm thân nhân. Là chú ấy, chính là chú ấy. Chú ấy là cha mình, Tô Nhuyễn Nhuyễn. Cô bé bỗng đứng bật dậy áp sát vào cửa sổ xe. Dùng hết sức bình sinh, đập mạnh vào lốp kính, hướng về phía sân ga đã dần mờ mịt. Tiếng gào khóc xé lòng vang lên. Cha ơi, cha quay lại đi mà. Nhuyễn Nhuyễn ở đây này cha ơi. Cô bé 5 tuổi thông thạo bói toán. Cô bé tính ra cha đang ở quân khu cách xa ngàn dặm. Thế là cô bé quyết định đội gió tuyết, vươn ngàn dặm xa đi tìm cha. Ở trên tàu hỏa, Tô Nhuyễn Nhuyễn đã lướt qua cha mình. Nhìn cha ngày càng xa dần, tâm trạng vui sướng rơi xuống vực thẳm. Nhuyễn Nhuyễn đừng khóc, đó là cha cháu sao? Cháu thấy cha rồi nhưng mà tàu chạy mất rồi. Nhuyễn Nhuyễn không tìm thấy cha nữa rồi. Ôi trời, đứa nhỏ này đáng thương quá. Có phải chú bộ đội giải phóng khi nãy không? Người đó là cha cháu sao? Giờ phải làm sao đây? Tàu đã chạy đi xa thế này rồi. Mọi người bàn tán xôn xao. Người thì thở dài, người thì an ủi nhưng chẳng ai có cách nào hay. Cảm giác vừa tìm lại được, rồi lại để mất đi. Nỗi đau ấy, đối với một đứa trẻ mới 5-6 tuổi, thật sự quá tàn nhẫn. Con tàu rung lắc, chạy thêm chừng hơn 1 tiếng đồng hồ, rồi dừng lại ở một ga nhỏ tên là Trấn Hồng Kỳ. Nhuyễn Nhuyễn cố lên không được dừng lại. Cô bé đi hết ga này đến ga khác, đi từ ban ngày sang tận đêm thâu, tìm khắp phòng chờ, quầy bán vé của nhà ga, thậm chí là cả nhà vệ sinh, vẫn không thấy bóng dáng cao lớn, vững chãi đó đâu. Niềm tin bấy lâu nay vẫn cố gồng gánh, trong phút chốc đã hoàn toàn sụp đổ. Tô Nhuyễn Nhuyễn không thể nhịn thêm được nữa. Cô bé tìm một góc khuất, ngồi thụp xuống đất ôm lấy đầu gối, lên một tiếng rồi khóc nức nở. Cha ơi, cha ở đâu? Một cô gái mặc áo sơ mi hoa nhí vải pô đến cờ đến lin, tết tóc hai bên trẻ trung, tình cờ đi ngang qua nhìn thấy một đứa nhỏ ngồi xổm trong góc khóc thương tâm đến thế. Trái tim liền mềm lòng ngay lập tức. Em gái nhỏ ơi, sao em lại ngồi khóc một mình ở đây thế? Cha mẹ em đâu rồi? Con đang tìm cha, con làm lạc mất cha rồi. Tìm cha sao? Vậy em có biết cha mình đang ở đâu không? Chú ấy tên gì? Nhà ở đâu? Con không biết. Ai chà, đừng khóc nữa mà. Em kể cho chị nghe cha em trông như thế nào. Biết đâu chị lại từng gặp rồi thì sao? Nhắc đến dáng vẻ của cha, trong đôi mắt của Tô Nhuyễn Nhuyễn bỗng chốc lóe lên một tia sáng. Cha của con là một quân nhân. Cha mặc bộ quân phục cũ. Cha cao lắm, cao thật là cao. Cao hơn tất cả mọi người, mắt cha sáng lấp lánh, như những vì sao trên trời vậy. Tay cha rất to, có thể đánh đuổi mọi kẻ xấu. Tóc của cha lại trắng tinh như hoa tuyết vậy. Chắc là cha đã về lại doanh trại rồi. Và ngay lúc này, anh lính Cố Thành đang ngồi trong xe quân sự. Trong lòng đột nhiên cảm thấy trống trải. Anh chợt nhớ đến đứa nhỏ tên Nhuyễn Nhuyễn đó, càng thêm lo lắng cho người vị hôn thê đã mất tích 6 năm. Năm đó khi họ sắp sửa kết hôn, thì anh nhận được nhiệm vụ khẩn cấp. Đến khi anh từ chiến trường trở về, gia đình cô ấy đã không còn, bặt vô âm tí, chẳng rõ còn mất. Những năm qua anh liều mạng huấn luyện, bất chấp tính mạng làm nhiệm vụ, vừa tự trách vừa nhớ nhung. Đợi đến bạc cả đầu, vết thương lòng vẫn mãi không lành. Em gái à, chú quân nhân mà em nhắc tới, có phải là người đã bắt bọn xấu trên tàu không? Vâng à, ba là anh hùng, đã đánh đuổi hết bọn xấu rồi. Vậy thì đúng rồi, bắt được bọn xấu, chắc chắn phải đưa đến đồn công an chúng tôi để lấy lời khai. Biết đâu, các chú ở đồn công an lại biết ba của cháu. Tên là gì? Thuộc đơn vị quân đội nào? Nghe đến đây, trong đôi mắt đượm buồn của Tô Nhuyễn Nhuyễn lại thắp lên ánh sáng của hy vọng. Hai người họ cùng nhau bước vào
Văn phòng của đồn công an. Đồng chí, hai người có việc gì? Đồng chí, chuyện là thế này. À, có phải mọi người đang nói đến mấy tên buôn người bị áp giải từ trên tàu xuống tối qua không? Lời vừa dứt, mấy gã đàn ông mặc đồ bóng đá xám, đầu cạo, chọc, đang bị hai đồng chí công an áp giải đi ra phía ngoài. Chính là các người là đồ xấu xa. Tại sao? Tại sao các người lại ăn hiếp Nhuyễn Nhuyễn? Tại sao các người lại bắt tôi? Tại sao lại ăn hiếp tôi? Con danh này, mạng cũng lớn đấy nhỉ? Hừ. Ăn nói cho sạch sẽ vào cho ta. Đồ khốn, dám ăn hiếp trẻ con à? Đồng chí gái này, cô hãy đưa bé ra bên cạnh nghỉ ngơi. Mấy tên này phải đưa vào phòng thẩm vấn. Hôm nay ta phải xử lý bọn chúng cho ra trò. Nói, sau lưng, còn có ai nữa? Sao lại bắt cóc đứa trẻ này? Ta nói cho các người biết, hôm nay đã rơi vào tay ta, thì đừng hòng giấu giếm, ai cũng đừng mong lành lặn mà bước ra khỏi đây. Biết điều thì thả bọn tao ra. Người chống lưng cho bọn tao, các người không đụng vào được đâu. Không đụng vào được à? Được thôi. Hôm nay ta sẽ cho các người biết thế nào là nắm đấm thép của chính nghĩa. Ta không cần biết sau lưng các người là ai, cũng chẳng quan tâm có đụng vào được hay không. Hôm nay ta cứ tẩn các người trước đã. Bé con đừng sợ nữa, bọn xấu sẽ bị xử lý. Các chú đã xử lý xong rồi. Phải rồi, cháu vừa nói có một đồng chí giải phóng quân đã cứu cháu đúng không? Chú ơi, chú có biết anh bộ đội đó tên là gì không à? Chú biết, chú ấy đã làm bản tường trình để lại tên và phiên hiệu đơn vị. Chú ấy tên Vệ Quốc, phiên hiệu đơn vị là Trung đoàn Mãnh Hổ. Vệ Quốc, hai chữ này giống như có ma lực vậy, ngay lập tức khắc sâu vào trái tim Tô Nhuyễn Nhuyễn. Vậy chú ấy thật sự là ba của cháu sao? Nhưng sao chú ấy lại họ Vệ mà cháu lại tên là Tô Nhuyễn Nhuyễn? Chuyện này chú cũng không biết nữa. Ba Vệ Quốc. Ba Vệ Quốc, ba ơi. Nhuyễn Nhuyễn cuối cùng cũng biết tên của ba rồi, tốt quá. Nhưng niềm vui sướng ấy chẳng kéo dài được bao lâu. Khi các đồng chí công an ở đồn thường dùng cái tên Vệ Quốc và Trung đoàn Mãnh Hổ để liên lạc với đơn vị, một vấn đề nan giải ngoài ý muốn đã xuất hiện. Không tìm thấy người này. Bé con, chú nói cho cháu nghe chuyện này. Phía đơn vị đã gọi điện lại rồi. Họ nói là tra khắp nơi rồi nhưng không có ai tên Vệ Quốc cả. Và hơn nữa, Trung đoàn Mãnh Hổ là một mật danh, không phải phiên hiệu đơn vị cụ thể. Không có cách nào tra chính xác được nơi đơn vị đóng quân. Cái gì? Sao có thể chứ? Trên sổ đăng ký chẳng phải viết rõ trắng đen đó sao? Đúng vậy, nét chữ không sai, cái tên cũng không sai, nhưng phía đơn vị lại báo không tìm thấy người. Tin tức này giống như một gáo nước lạnh dội từ đầu tới chân Tô Nhuyễn Nhuyễn. Ngọn lửa hy vọng vừa mới nhen nhóm, phụt một cái đã bị dập tắt rồi. Sao có thể? Sao lại không có chứ? Con gái, đừng khóc, chú sẽ tìm cách khác. Chắc chắn sẽ có cách thôi. Đúng rồi, đồng chí giải phóng quân đó lúc rời đi có đeo một cái ba lô vải bạt màu xanh lục. Chú nhớ trên đó hình như có một dãy số. Vương Kiến Quốc lập tức lật tìm lại những ghi chép lúc đó. Quả nhiên, ở một góc khuất không ai để ý, chú ấy đã tìm thấy một dãy số và chữ cái được ghi lại tùy tiện khi đó. Dãy mã số này, Vương Kiến Quốc lại gọi điện đến tổng đài của quân khu một lần nữa. Lần này, cuối cùng đầu dây bên kia cũng có tin tức xác thực. Mã số này đúng là thuộc về một cán bộ cấp trung đoàn. Nhưng vị cán bộ này không phải tên là Vệ Quốc. Hơn nữa đơn vị đóng quân thường trực của anh ấy cũng không phải ở đây, mà là ở vùng hoang mạc Gobi xa xôi tại Đại Tây Bắc. Đồng chí có chắc không? Chắc chắn. Đồng chí này, lần này là nghỉ phép thăm thân kết hợp làm nhiệm vụ. Đi ngang qua chỗ các anh, kỳ nghỉ này 6 năm rồi, năm nào cũng vậy. Cứ đi khắp mọi miền đất nước, chỉ để tìm vị hôn thê bị mất tích của mình. Cũng là một người số khổ. Tính toán thời gian, kỳ nghỉ sắp kết thúc rồi, đó là hiện giờ. Đã đang trên đường quay lại đơn vị ở Tây Bắc rồi.
Bé con ơi, chú tra được rồi. Dạ. Chú giải phóng quân đó chú ấy phải đến một nơi rất xa tận ngoài Tây Bắc. Cách chỗ chúng ta gần cả 1000 cây số đấy, nơi đó khổ lắm. Gió cát mịt mù, ngày nào cũng vậy. Không có rau tươi để ăn, mùa đông, trời lạnh đến mức có thể đóng băng thành cây kem luôn. Hơn nữa, địa hình cao lắm, người lớn đến đó còn khó thở. Đầu óc choáng váng dữ dội, trẻ con các cháu chắc chắn không chịu nổi khổ cực đó đâu. Chú ơi, Nhuyễn Nhuyễn không sợ. Cô bé 5 tuổi có tài bói toán cực chuẩn. Bé tính ra cha mình đang ở một quân khu cách xa 1000 dặm và là một chỉ huy cao cấp. Thế là bé quyết định đi ngàn dặm về phương Bắc tìm cha. Này bé con, cha cháu ở tận vùng Bắc Đại Hoang xa xôi lắm đó. Chú ơi, Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu, nơi đó dù khổ cực gió cát mịt mù, hàng ngày không có rau xanh mùa. Đông lạnh đến mức đông cứng người thành kem luôn. Cháu thật sự không sợ sao? Sư phụ nói phải chịu được cái khổ trong cái khổ mới có thể làm người trên đời. Nhuyễn Nhuyễn không sợ khổ. Nơi nào cha đến được thì Nhuyễn Nhuyễn cũng đến được. Bất kể bao xa, bất kể khó khăn thế nào, Nhuyễn Nhuyễn cũng phải tìm được cha. Đứa trẻ thật đáng thương nhưng ý chí thật kiên định. Nhìn đứa bé nhỏ xíu trước mắt, nhưng cơ thể lại như ẩn chứa nguồn năng lượng khổng lồ. Vương Kiến Quốc và tất cả mọi người có mặt đều nhìn thấy một thứ gọi là niềm tin. Một sự chấp niệm tuyệt đối không lùi bước. Trong ánh mắt đầy vẻ xót, thương và một chút nể phục khó nhận ra. Được rồi bé ngoan, nếu cháu đã quyết đi thì chú sẽ giúp cháu. Vương Kiến Quốc cuối cùng cũng không cầm lòng được trước đôi mắt đầy kiên định của Tô Nhuyễn Nhuyễn. Chú ấy đã báo cáo với sở trưởng, dẫn theo bé con Tô Nhuyễn Nhuyễn đáng yêu, bắt đầu hành trình đi về phía Tây. Các đồng nghiệp ở đồn công an đều ra tiễn, dặn dò Vương Kiến Quốc dọc đường phải chăm sóc tốt cho bé. Yên tâm đi, tôi đảm bảo sẽ đưa con bé đến đơn vị một cách an toàn. Xuất phát từ trấn Bình An, đầu tiên là ngồi tàu hỏa cũ kỹ suốt mấy tiếng đồng hồ, rồi lại đổi sang xe khách đường dài, tiếp đó lại đi nhờ xe bò của dân làng vượt qua đoạn đường sóc này. Xe bò cũng chỉ đưa được đến một nơi gọi là trấn Phong Khẩu. Mấy ngày liền di chuyển mệt mỏi, ăn bánh lương khô cứng ngắc, uống nước lã, ngủ giường tập thể ở bến xe hoặc nhà khách. Một người quanh năm chỉ ngồi trong văn phòng như Vương Kiến Quốc đã bắt đầu thấy đuối sức. Chú ơi, chúng ta sắp tới nơi chưa? Sắp rồi, gắng gượng thêm chút nữa thôi. Những lời đối thoại như vậy lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu lần trên đường, nhưng con đường này xa xôi và gian khổ hơn nhiều so với tưởng tượng của họ. Chú ơi, uống nước ạ. Chú không khát, Nhuyễn Nhuyễn uống đi, chú uống sau. Sư phụ đã nói rồi, khi cơ thể không khỏe thì phải uống nhiều nước ạ. Vương Kiến Quốc nhìn đôi mắt đầy nghiêm túc và lo lắng của cô bé, lòng chợt thấy ấm áp, đành phải đón lấy tay cô bé rồi uống 2 ngụm. Uống nước xong chú vừa định đứng dậy đi tiếp, lại cảm thấy một trận trời quay đất chuyển. Trước mắt tối sầm lại, chú ngã nhào xuống đất. Cô bé đỡ Vương Kiến Quốc ngồi xuống bãi cỏ, sau đó liền đưa bàn tay nhỏ nhắn mũm mĩm đặt lên cổ tay của Vương Kiến Quốc. Chú ơi, chú bị khí hư huyết ư? Tâm mạch không thông lại còn không quen khí hậu, thế nên mới bị chóng mặt rồi không thở được ạ. Chú bị hen suyễn nhẹ đó, chỉ là ở đồng bằng không rõ ràng lắm thôi. Nhuyễn Nhuyễn, châm cho chú một mũi là sẽ ổn thôi ạ. Hả? Chú là một người đàn ông to khỏe, bình thường chẳng sợ trời chẳng sợ đất, lúc này lại bị cây kim bạc trong tay đứa trẻ làm cho khiếp vía. Nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra. Chú cảm thấy luồng khí nghẹn ở lồng ngực giống như lập tức tan biến, đầu óc cũng tỉnh táo hơn nhiều. Nhuyễn Nhuyễn lại lấy từ trong túi vải ra một gói giấy nhỏ, bên trong là một ít thảo dược đen xì. Chú ơi, chú nhai nát cái này rồi nuốt đi ạ. Sau khi nhai số thảo dược đó, Vương Kiến Quốc thật sự cảm thấy khắp người thoải mái, đầu không còn chóng mặt, nhịp thở cũng đã đều lại, toàn thân đã có thêm sức lực. Bây giờ chú đối với vị tiểu thần y này thật sự là không phục sát đất, cứ ngỡ Nhuyễn Nhuyễn là gánh nặng, cuối cùng chính mình mới là người cản trở. Nhuyễn Nhuyễn, chú xin lỗi, là chú vô dụng, từ giờ chú sẽ cõng cháu đi. Không cần đâu ạ, Nhuyễn Nhuyễn tự đi được. Họ đã đi được một lúc lâu, may mắn thay họ gặp được một chiếc xe tải quân sự đang đi tiếp tế. Người lái xe là một chiến sĩ giải phóng quân. Anh lính nhìn thấy Vương Kiến Quốc mặc cảnh phục và cô bé nhỏ này, không nói hai lời liền cho họ lên xe. Tuy nhiên, đời không như là mơ.
Vừa đi không lâu, chiếc xe giải phóng. Cú kỹ này sau một tiếng càng kịch liệt, sau tiếng động cơ phun ra một làn khói đen. Thế là hỏng hẳn luôn. Không xong, rồi, trục truyền động bị gãy, lần này hết đi thật rồi. Nơi này hẻo lánh, không bóng người qua lại, may mà tài xế là lính bản địa, rất rành vùng này. Anh ta nhìn trời tối dần, sắc mặt trở nên rất nghiêm trọng. Đồng chí, nơi này cứ về đêm là không yên ổn đâu. Có bầy sói hay lảng vảng, tôi phải tranh thủ lúc trời chưa tối. Mau chóng đi bộ về trấn tìm người tới sửa xe. Hai người tuyệt đối đừng xuống xe. Trong xe an toàn hơn. Tôi để lại ít nước và lương khô cho hai người. Khóa chặt cửa xe vào. Cứ yên tâm đợi ở đây. Chúng tôi sẽ quay lại ngay. Anh ta nói xong liền bước thấp bước cao đi về. Tiếng chân nhanh chóng mất hút nơi chân trời. Trong xe tải chỉ còn lại Vương Kiến Quốc và Tô Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn đừng sợ nhé. Chúng ta cứ ở đây ngủ một giấc. Sáng mai các chú sẽ đến cứu thôi. Vâng ạ. Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu. Mặt trời lặn rất nhanh. Đêm ở bãi Gobi đến rất nhanh và lạnh. Khi ánh mặt trời tắt hẳn, nhiệt độ giảm sâu. Mặc áo mỏng có thể cảm thấy cái lạnh thấu xương. Nhưng còn đáng sợ hơn cả cái lạnh là tiếng sói tru trong bóng đêm. Là sói, là bầy sói. Chú ơi, chú sao thế? Cô bé ngẩng đầu. Nhờ vào ánh trăng, yếu ớt thấy mặt chú Kiến Quốc xanh mét, môi cũng chuyển sang tím tái, trán đầy mồ hôi lạnh. Cô bé biết đây là triệu chứng sốc độ cao cấp tính, thiếu oxy, phù phổi, cộng thêm chứng hen suyễn nhẹ từ trước. Sư phụ từng nói có một loại cỏ tên hồng cảnh thiên, chuyên trị chứng khí vùng cao, mọc trong kẽ đá. Hoa đỏ nhỏ rất dễ nhận ra, nhưng mà... Cô bé nhìn ra ngoài cửa sổ. Bên ngoài là màn đêm đen kịt không thấy rõ bàn tay. Và cả những đôi mắt sói đầy hung hãn. Chỉ cần cô bé mở cửa xe là lũ sói đó sẽ như cá mập ngửi thấy mùi xi dâu mà lao tới, xé xác cô bé thành từng mảnh. Nhưng cô bé không quản được nhiều thế nữa, cứu người là trên hết. Chú ơi, chú đợi cháu. Nhuyễn Nhuyễn không sợ đâu. Nhuyễn Nhuyễn đi hái thuốc cho chú đây. Chú nhất định phải đợi Nhuyễn Nhuyễn về nhé. Nói rồi cô bé hít một hơi thật sâu rồi tiến về phía đồng cỏ đen kịt. Không, đừng mà, Nhuyễn Nhuyễn mau quay lại đi, nguy hiểm lắm. Cô bé hơn 5 tuổi vì muốn cứu chú quân nhân đang bệnh, mà một mình mạo hiểm trước sự vây công của bầy sói. Để lên nồi hái thuốc, cô bé bị đàn sói dồn vào đường cùng. Cứu cháu với, đừng ăn thịt Nhuyễn Nhuyễn, Nhuyễn Nhuyễn không ngon đâu. Một con sói trắng to lớn dũng mạnh xuất hiện trước mặt cô bé. Nó đứng yên lặng ở đó, toát ra một luồng khí thế vương giả thiên hạ, khiến tất cả lũ sói đói đang gầm gừ xung quanh đều im bặt ngay lập tức. Đàn sói lần lượt ngừng tấn công, phủ phục xuống đất, cổ họng phát ra tiếng gầm gừ tỏ vẻ phục tùng. À, chú chó trắng khổng lồ. Là chú đã cứu cháu sao? Nhuyễn Nhuyễn sợ quá đi. Chúng muốn ăn thịt Nhuyễn Nhuyễn, Nhuyễn Nhuyễn sợ lắm. Nhuyễn Nhuyễn muốn tìm cha. Nhuyễn Nhuyễn còn phải hái thuốc cứu chú nữa. Tại sao chúng lại bắt nạt Nhuyễn Nhuyễn chứ? Chú chó ơi, chú sẽ không ăn thịt Nhuyễn Nhuyễn chứ? Sói vương nhìn chằm chằm vào cô bé. Nó tất nhiên là không hiểu được tại sao cái sinh vật nhỏ bé này lại dám gọi mình là chó. Trong nhận thức của nó, chó là loại chuyên đi theo sau con người vẫy đuôi, cầu xin sự thương hại, thật là đồ không có chí khí. Sau đó nó vô cùng lạnh lùng, khẽ lắc nhẹ cái đầu. Hành động này trong mắt Nhuyễn Nhuyễn chính là ý đang gật đầu. Sói vương tru lên một tiếng, như đang cảnh cáo đám đàn em không biết điều xung quanh. Tất cả cút hết ra xa cho ta, đừng có làm cái sinh vật nhỏ bé kỳ lạ này sợ hãi. Đàn sói như được đại xá, chúng cụp đuôi lại, lặng lẽ rút lui vào bóng tối phía xa, nhanh chóng biến mất không tì vết. Thế giới bỗng chốc yên tĩnh hẳn. Đại cầu cầu, cảm ơn bạn, bạn đã cứu Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn còn phải hái thuốc để cứu chú công an. Bạn có thể đi cùng Nhuyễn Nhuyễn không? Sói vương nhìn xuống cô bé, không hề lên tiếng.
Nhuyễn Nhuyễn coi như nó đã đồng ý, thế là dưới ánh trăng nơi bãi Gobi xuất hiện một khung cảnh cực kỳ kỳ quái nhưng lại hài hòa lạ thường. Một cô bé hơn 5 tuổi, đeo túi vải nhỏ, sải đôi chân ngắn cũn, đang nghiêm túc tìm kiếm thứ gì đó dưới vách đá. Mà ở phía sau cô bé là một con sói trắng cao lớn lững thững bước theo. Một con đại sói vô cùng uy mãnh, ánh mắt cảnh giác quan sát xung quanh, giống như một người trung thành nhất, hiệp sĩ bảo vệ mạnh mẽ nhất. Đại cầu cầu, tớ tên là Tố Nhuyễn Nhuyễn, nhuyễn trong mềm mại đó. Tớ đến đây là để tìm bố của tớ. Bố tớ là một đại anh hùng. Bố đang ở một nơi rất xa để bảo vệ tổ quốc. Chú công an trong xe là vì đưa Nhuyễn Nhuyễn đi, nên mới bị bệnh. Chú ấy là người tốt, đối xử với tớ rất tốt, giống hệt như bố của tớ vậy. Nên Nhuyễn Nhuyễn nhất định phải cứu chú ấy. Đại cầu cầu ơi, bạn không có bố mẹ sao? Bạn sống ở đây một mình à? Bạn có đói đói không? Sói vương chỉ im lặng đi theo sau cô bé, nghe cô bé líu lo không ngừng. Nó không hiểu cô bé đang nói gì, nhưng giọng nói ngọt ngào mềm mại đó như dòng suối trong vắt chảy qua kẽ đá, rất êm tai, khiến trái tim vốn dĩ vì nhiều năm chinh chiến mà trở nên lạnh lẽo cũng mềm lại đôi chút. Chẳng mấy chốc Nhuyễn đã hái đầy một túi hồng cảnh. Thiên, đủ rồi, chỗ thuốc này chắc chắn sẽ chữa khỏi cho chú. Đại cầu cầu, cảm ơn bạn, Nhuyễn Nhuyễn phải về cứu chú đây. Cơ thể sói vương lại một lần nữa cứng đờ. Nhuyễn Nhuyễn ôm lấy chỗ thảo dược của mình, chạy lon ton quay trở lại chỗ xe tải. Cô bé trèo lên xe, ngoái đầu nhìn lại một cái, con sói đầu đàn trắng muốt đó vẫn lặng lẽ đứng dưới ánh trăng cách đó không xa, đôi mắt màu vàng kim nhìn cháu chằm chằm. Đại cầu cầu à, cháu tên là Nhuyễn Nhuyễn, cháu đi tìm cha đây. Đợi cháu tìm được cha rồi, cháu sẽ bảo cha mang cho chú thật nhiều xương thịt, những khúc xương thịt thật to. Sói đầu đàn đứng dưới trăng rất lâu, cuối cùng nó ngẩng đầu nhìn vầng trăng tròn, cất lên một tiếng hú dài và thê lương. Sau đó nó quay người lại, thân hình khỏe khoắn nhảy vài cái, rồi biến mất trong màn đêm mịt mù. Chú ơi! Chú ơi, tỉnh lại đi! Bé lấy từ trong túi vải nhỏ, cẩn thận lấy ra cây hồng cảnh. Thiên, trên bãi Gobi không có nước cũng không thể sắc thuốc. Nhuyễn Nhuyễn nhớ lại cách cấp cứu sư phụ dạy. Bé chọn vài cây hồng cảnh thiên tươi nhất, đặt lên chiếc khăn tay nhỏ đã giặt sạch, rồi tìm một viên đá sạch dự phòng trên xe, dùng sức giã nát. Chú ơi, phải uống thuốc rồi ạ. Uống thuốc vào là bệnh sẽ bay đi mất. Thời gian từng phút từng giây trôi qua, không biết đã bao lâu trôi qua. Vương Kiến Quốc dần thở đều đặn và có lực hơn một chút. Sắc mặt tái nhợt của chú ấy cũng bắt đầu từ từ biến mất, hồi phục lại một chút huyết sắc. Nhuyễn Nhuyễn, là cháu đã cứu chú sao? Không lâu sau có người tới, là các đồng chí bộ đội hẹn tiếp ứng trước đó. Thấy họ mãi vẫn chưa tới, lại không liên lạc được nên lo có chuyện không hay, nên đã cử đội tuần tra tìm dọc theo tuyến đường. Nghỉ ngơi một đêm đi, mai rồi hãy đi. Không được nghỉ ngơi. Nhuyễn Nhuyễn muốn đi tìm cha, phải đi tìm cha ngay bây giờ. Sự khẩn thiết và nỗi nhớ hiện rõ một trong đôi mắt to tròn sáng ngời của bé. Vương Kiến Quốc thấy xót xa vô cùng. Được rồi, chú nghe. Nhuyễn Nhuyễn, chúng ta xuất phát ngay thôi. Chú đưa cháu đi tìm cha. Từ đây đến nơi đóng quân của trung đoàn chỉ còn chưa đầy 1 giờ đi đường nữa. Này anh Vương, anh lái chiếc xe này của chúng tôi đi. Cứ đi theo chúng tôi. Xe của anh chúng tôi sẽ cử người lái về cho. Thế là cả đoàn người không còn đi riêng lẻ nữa. Họ bước lên chiếc xe quân dụng ấm áp, hùng dũng tiến về phía trước giữa thảo nguyên bao la. Ba ơi! Nhuyễn Nhuyễn sắp được gặp ba rồi. Liệu ba vẫn còn nhớ Nhuyễn Nhuyễn chứ? Bé gái 5 tuổi có tài bói toán. Con bé chỉ nhìn qua người trong ảnh mà đã tính ra người đó đang gặp nguy hiểm.
Thế là cưới lên người bạn tốt là chủ chó sói trắng. Vượt trăm dặm đi cứu người. Nhuyễn Nhuyễn à, chú xác nhận với con một lần nữa nhé. Tối ngày hôm nay, tất cả các chú trong doanh trại con đều đã gặp rồi. Thật sự không có ba của con đâu. Hay là con thật sự nhìn nhầm rồi nhỉ? Không sai đâu, Nhuyễn Nhuyễn không tính sai được đâu. Chú chính ủy, lúc nãy chú nói có ba chú không có mặt đúng không? Đúng rồi, có ba người không ở đây. Vậy Nhuyễn Nhuyễn có thể xem ảnh của họ không? Tất nhiên là được rồi. Đi đến phòng hồ sơ, lấy ảnh hồ sơ của đoàn trưởng Cố và tiểu Trương. Cả tiểu Lý qua đây, rõ. Rất nhanh, 3 tấm ảnh thẻ đen trắng một in đã được đưa đến trước mặt Nhuyễn Nhuyễn. Nhuyễn Nhuyễn cầm lấy ảnh của cảnh vệ tiểu Trương và tiểu Lý trước. Người này không phải ba. Người này cũng không phải. Là người này, chính là ba của con bé. Là ba, Nhuyễn Nhuyễn tìm thấy ba rồi. Ha ha, ôi cục cưng của chú, đừng khóc đừng khóc. Là lỗi của chú. Cái ông này chụp ảnh mà mặt cứ hầm hầm. Cứ như ai đang nợ tiền ông ấy không bằng. Nhìn xem, làm bé Phúc Bảo của chúng ta sợ đến phát khóc rồi. Có phải chú tóc bạc này trông dữ quá không? Đừng sợ đừng sợ. Chú ấy chỉ nhìn dữ dằn vậy thôi. Thực ra con người chú ấy tốt lắm. Con đã tự bói cho mình rồi. Ba của con đang ở trong quân doanh này. Chính là người trong bức ảnh này. Cố Thành là ba của con á? Sao có thể chứ? Cậu ấy còn chưa kết hôn mà. Đúng vậy, sao có thể là đoàn trưởng của chúng ta được? Hai chữ Cố Thành khiến đầu óc tất cả mọi người ở đó đều nổ tung. Cả sân tập lại một lần nữa rơi vào im lặng như tờ. Đó chính là đoàn trưởng của trung đoàn Mãnh Hổ, người trẻ tuổi nhất toàn quân khu, đánh đấm giỏi nhất và cũng là Diêm Vương sống vô tình nhất. Nhắc đến anh ấy, binh lính dưới trướng ai cũng vừa kính vừa sợ. Kính trọng anh vì cầm quân đánh giặc cực giỏi, sợ anh vì huấn luyện bất chấp tính mạng. Cả trung đoàn chưa từng nghe nói anh ấy từng có sắc mặt tốt với đồng chí nữ nào. Huống hồ là chuyện kết hôn sinh con. Hừ, nếu Cố Thành là cha của Nhuyễn Nhuyễn, tôi nhất định phải xử lý anh ta. Cái gã vong ân phụ nghĩa này, đứa bé đáng yêu thế này mà cũng nỡ bỏ rơi. Kẻ ruồng bỏ vợ con. Dù anh ta có là Diêm Vương sống đi nữa, tôi cũng phải cho anh ta một trận. Tôi cũng thế. Đúng vậy. Trung đoàn trưởng của chúng ta làm chuyện này từ khi nào? Giấu kỹ quá đấy. Đứa con gái đáng yêu, ngoan ngoãn thế này, đứa trẻ khiến người ta thương xót thế này, vậy mà Cố Thành lại nỡ lòng vứt bỏ. Anh ta mù mắt hay tim bị chó tha rồi? Thật không nhìn ra được nha. Bình thường lạnh lùng như cục băng, vậy mà cũng làm ra chuyện này. Làm xong chuyện rồi không nhận, tính là đàn ông gì chứ? Nhìn xem đứa trẻ chịu uất ức chưa kìa. Các chiến sĩ bắt đầu bàn tán xôn xao. Ánh mắt nhìn Nhuyễn Nhuyễn cũng từ yêu mến đơn thuần trở thành sự đồng cảm và thương xót sâu sắc. Còn khi nhắc đến trung đoàn trưởng Cố Thành, trong ánh mắt đó chỉ còn lại sự khinh bỉ và phẫn nộ. Nhuyễn Nhuyễn đã tìm thấy ảnh của cha, biết được tên và tung tích của cha, cô bé. Tảng đá lớn đè nặng trong lòng bấy lâu, cuối cùng cũng coi như trút bỏ được một nửa. Nhưng không hiểu sao, trong lòng bé không những không thấy nhẹ nhõm, mà lại càng lúc càng hoảng hốt, giống như bị một bàn tay vô hình bóp nghẹt trái tim, khó thở đến khó chịu. Tìm thấy cha rồi. Nhuyễn Nhuyễn nên vui mừng, nên thấy phấn khởi mới đúng. Nhưng sao Nhuyễn Nhuyễn lại bất an thế này? Tâm thần bất định, ắt có điểm báo. Đôi lông mày nhỏ của bé nhíu chặt lại thành một cục, cũng chẳng buồn nói chuyện với chú này và người gì dịu dàng kia nữa. Từ trong chiếc túi vải nhỏ của mình lấy ra 3 đồng tiền xu hơi sáng bóng. Thiên linh linh địa linh linh. Nhuyễn Nhuyễn muốn tìm cha có được không? Là Đại Hung. Không, không thể nào. Thử lại lần nữa. Nhưng lần thứ hai, lần thứ ba dù có thử bao nhiêu lần đi nữa, quẻ tượng mà 3 đồng xu đó hiện ra cuối cùng đều chỉ về cùng một kết quả. Không phải tiểu hung, không phải trung hung mà là điềm báo đại hung đáng sợ nhất. Cha gặp nguy hiểm rồi. Cha sắp gặp chuyện rồi. Nhuyễn Nhuyễn đừng khóc, đừng khóc. Cháu nói cho chú biết cháu đã tính ra được gì. Cha cháu làm sao vậy? Quẻ tượng là đại hung, là điểm hung cực kỳ lớn.
Cha sẽ đăng xuất mất. Mau lên, liên lạc viên. Kết nối điện thoại đến trạm gác số 17 cho tôi ngay. Nhanh lên, tôi muốn nói chuyện với Cố Thành. Là một binh sĩ liên lạc trẻ tuổi. Lập tức lao về phòng thông tin. Mọi người đều nín thở, căng thẳng chờ đợi. Vài phút sau, cậu lính liên lạc đó mặt cắt không còn giọt máu chạy ra. Báo cáo chính ủy, không thể liên lạc được với điện thoại trạm gác số 17. Cứ báo bận suốt. Hình như đường dây điện thoại bị đứt rồi. Cái gì? Nhuyễn, bé ngoan. Cháu tính lại xem. Cháu hãy tính kỹ lại lần nữa xem. Rốt cuộc cha cháu đang gặp nguy hiểm gì? Là ở trong trạm gác hay là ở trên đường? Cháu mau nói cho chú biết đi. Đúng đó em gái nhỏ. Em tính lại lần nữa đi. Xin em đó, cứu lấy trung đoàn trưởng của chúng tôi với. Nhuyễn không biết. Những gì sư phụ dạy Nhuyễn đều nhớ cả. Nhưng mà vẫn chưa học được cách dùng. Nhuyễn chỉ có thể tính ra là cát hay hung. Không tính ra được đã xảy ra chuyện gì. Đợi lần này tìm được cha về, con nhất định phải thật cố gắng. Học hết các thuật bói toán mà sư phụ đã dạy. Sẽ không bao giờ để như bây giờ nữa. Biết ba đang gặp nguy hiểm, mà lại chẳng thể làm được gì. Cho mắt nhìn manh mối duy nhất cũng bị đứt đoạn. Tất cả mọi người đều rơi vào sự lo lắng và bất lực tột cùng. Chú ơi, Nhuyễn muốn đến trạm gác. Ngay bây giờ ạ. Nhuyễn, chú biết cháu đang rất lo lắng. Nhưng cháu xem, trời tối thế này, gió lại lớn như vậy. Đường đến trạm gác toàn là bãi sa mạc. Không có đèn đường. Lái xe cực kỳ nguy hiểm. Sơ sẩy một chút là lật xe ngay. Quân đội có kỷ luật. Ban đêm tuyệt đối cấm chạy xe. Đây là quy định sắt đá. Không ai được phép xáo phạm. Ngoan nào, nghe lời chú. Chú chính ủy nói đúng đấy. An toàn là trên hết. Ba của cháu là chiến thần của đơn vị mình mà. Anh ấy giỏi như vậy, chắc chắn sẽ không sao đâu. Chúng ta đợi trời sáng sẽ lập tức đi tìm anh ấy. Được không? Tối nay dì sẽ ôm Nhuyễn ngủ nhé. Kể chuyện cho cháu nghe nữa. Đúng vậy đó Nhuyễn. Ba cháu là vị anh hùng từng xông pha trận mạc. Nguy hiểm nào mà chưa từng gặp quá chứ. Biết đâu chỉ là dây điện thoại bị gió thổi đứt thôi. Không nghiêm trọng đến thế đâu. Bé ngoan đừng khóc nữa. Theo dì về nhà ăn trứng hấp nào. Ăn trứng hấp xong mới có sức để ngày mai đi tìm ba chứ. Sư phụ từng nói, danh mệnh với trời chính là giành lấy một tia hy vọng sống sót đó. Nhuyễn phải đi cứu ba. Nhuyễn biết mọi người đều là người tốt. Bắt ba thật sự đang gặp nguy hiểm. Nguy hiểm lớn lắm ạ. Nhuyễn không thể đợi đến sáng mai. Một khắc cũng không thể chờ. Ngay lúc họ đang không biết làm sao, xung quanh bỗng vang lên tiếng sói hú vang trời. Một con sói trắng đầu đàn dẫn theo bầy sói thong dong bước vào trong. Xem một tập chưa đã hãy xem video ghi mở trang chủ. Vẫn còn 5 tập nữa đó. Bé gái 5 tuổi còn biết xem bói. Mọi người có mặt chỉ coi đó là trò đùa. Không ngờ một quẻ của con bé khiến tất cả những người ở đó im phăng phắc. Chú chính ủy ơi, trong bụng của thím nhà chú đang có một em bé đó ạ. Hơn nữa còn là một cậu em trai nữa nhé. Con nít con nôi mà cũng xem bói sao? Mau về nghỉ ngơi đi. Gió lớn lắm đấy. Được rồi. Thầy bói nhỏ của chúng ta. Trẻ con không được nói lung tung đâu nhé. Trong bụng thím có em bé hay không? Đến người làm chồng như chú còn không biết. Sao cháu lại biết được chứ? Ha, sắp được làm cha rồi. Lại còn là con trai nữa. Con bé này thần kỳ thật. Ngay cả giới tính cũng bói ra được. Chính ủy đây đúng là hỷ sự lâm môn. Lát nữa phải mời khách đó nha. Mọi người đều trêu chọc một cách thiện chí. Không một ai tin lời Nhuyễn là thật. Nhuyễn thấy mọi người đều cười. Không một ai tin mình. Cấp đến mức dậm chân bình bịch. Cháu không còn nói lung tung. Thật sự là có em bé rồi mà. Đang ngủ khò khò trong bụng thím đó. Tại sao? Tại sao mọi người đều không tin Nhuyễn chứ? Sư phụ từng nói xem bói xem tướng
không bao giờ lừa người. Nhuyễn Nhuyễn cảm thấy mệt quá đi thôi. Tìm ba không thấy. Nói thật thì không ai tin. Thế giới này chẳng tốt với Nhuyễn Nhuyễn chút nào. Ngay lúc này, vợ của chính ủy Lý Kiến Quân là Chu Á Phương cũng cực kỳ yêu quý cô bé xinh xắn như búp bê này. Khi nghe Nhuyễn Nhuyễn nói trong bụng mình có em bé, chị coi đó là lời nói ngây ngô của trẻ con, bởi vì chỉ có ông ấy mới hiểu rõ. Ông và bà Lý kết hôn bao nhiêu năm nay, cái bụng mãi chẳng có động tĩnh gì, đi khám bao nhiêu bác sĩ, uống bao nhiêu thuốc cũng vô dụng. Vậy mà giờ cô bé này lại nói trúng phóc, chạm vào điều sâu thẳm nhất, bí mật mà ngay cả ông cũng không dám chắc chắn. Chuyện này sao có thể chứ? Chẳng lẽ là thật sao? Nhuyễn Nhuyễn à, những gì cháu vừa nói là thật sao? Dì thật sự có em bé rồi sao? Dì ơi, dì đưa tay ra đây. Nhuyễn Nhuyễn bắt mạch cho dì nhé. Nhuyễn Nhuyễn đưa ngón tay mập mạp ngắn ngủn của mình ra, đặt lên mạch cổ tay của Chu Nhã Phương một cách chuyên nghiệp. Cô bé nhắm mắt lại, đôi lông mày nhỏ khẽ nhíu lại, vẻ mặt tập trung nghiêm túc đó, trông đúng là có dáng dấp của một tiểu thần y. Đúng rồi ạ, trong bụng của dì thật sự có một em bé đang ngủ đấy ạ. Bây giờ em bé còn nhỏ xíu xiu, nhưng mà rất khỏe mạnh. Dì cứ yên tâm nhé. Sau này em ấy sẽ là em trai của cháu. Cảm ơn cháu nhiều. Tiểu Phúc Bảo của ta. Quân y của đội vệ sinh đâu rồi? Mau lại đây. Một quân y trẻ tuổi đeo hòm thuốc trên vai, vội vàng chạy ra khỏi hàng ngũ. Chính ủy, mau lên. Mau xem cho chị dâu cậu đi. Xem cho thật kỹ vào. Quân y không dám chậm trễ, liền bảo Chu Nhã Phương ngồi xuống, rồi cẩn thận bắt mạch cho bà ấy. Báo cáo chính ủy, chúc mừng anh và chị dâu. Đúng là hỉ mạch rồi ạ. Dựa vào mạch tượng, chắc là đã được khoảng 2 tháng rồi. Ôi, thật sao? Tôi sắp được làm cha rồi. Nhuyễn Nhuyễn, cháu đúng là bảo bối mà. Yêu cháu quá đi mất thôi. Chúc mừng chính ủy, đại hỉ. Chính ủy thật uy vũ. Chính ủy à, ông phải khao anh em đấy nhé. Chuyện đó là đương nhiên rồi, ha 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 ha. Giờ mọi người còn nghi ngờ Nhuyễn Nhuyễn nữa không? Không đâu ạ. Nhuyễn Nhuyễn đúng là một báu vật mà. Nhuyễn Nhuyễn, cháu đúng là thần tiên sống rồi. Đúng là một tiểu phúc bảo mang lại may mắn. Cả sân tập phút chốc biến thành một biển trời vui vẻ. Lý Chính Vĩ xúc động đến đỏ bừng mặt, miệng há hốc hồi lâu, chẳng thốt ra được lời nào. Mà lúc này, tất cả mọi người đều dùng một ánh mắt mới mẻ, xen lẫn sự kinh ngạc, kính nể và cùng nhiệt, nhìn về phía đứa nhỏ đáng yêu tội nghiệp kia. Nhưng Nhuyễn Nhuyễn vẫn chưa tìm thấy cha. Mau kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Tối nay, trong doanh trại còn ai chưa có mặt không? Báo cáo chính ủy, vừa rồi đã đối chiếu 3 lần rồi ạ. Ngoại trừ các đồng chí đang gác đêm, toàn bộ nhân viên trong doanh trại đều ở đây cả rồi. Không thiếu một ai sao? Không thiếu một ai ạ. Vậy có ai đi công tác hay ra ngoài không? Báo cáo chính ủy, đúng là có trung đoàn trưởng của chúng ta. Sáng sớm nay anh ấy đưa cảnh vệ Tiểu Trương và Tiểu Lý đi thị sát trạm gác Hồng Thạch cách đây hơn 100 cây số rồi. Nghe nói sẽ ở lại đó một đêm, chiều mai mới có thể quay về. Trung đoàn trưởng thì càng không thể nào. Anh ấy là ác quỷ tóc trắng nổi tiếng khắp trung đoàn đấy. Anh ấy còn chưa kết hôn, đào đâu ra con cái chứ? Nhưng nghe nói anh ấy có một vị hôn thê thanh mai trúc mã, đẹp như tiên nữ vậy. Sau đó cô gái ấy mất tích vì một tai nạn, đến giờ vẫn bặt vô âm tín. Từ đó về sau, trung đoàn trưởng như biến thành người khác, chẳng bao giờ cười nữa, suốt ngày mặt mày lầm lì, cứ như ai cũng nợ tiền anh ấy vậy. Trung đoàn trưởng của chúng ta là không thể nào đâu. Sao có thể có một cô con gái 5 tuổi ở bên ngoài được?